은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng và thành tâm cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 죄인인 저희 불쌍히 여겨주시고 사랑해 주셔서 예수님의 보혈로 구원해 주신 그 크신 은혜에 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa về ân điển to lớn, đó là Ngài đã thương xót đến những tội nhân như chúng con, đã tẩy sạch và cứu chuộc mọi tội lỗi của chúng con một lần đủ cả bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 하나님의 아들 삼아 주셔서 때마다 또 일마다 말씀으로 사랑으로 은혜로 일깨워 주시고 도와주심도 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã nhận chúng con làm con cái của Ngài và luôn dẫn dắt và dạy dỗ chúng con đúng thời điểm bằng lời của Chúa, bằng ân điển, bằng tình yêu thương và năng lực của Ngài. 이 마지막 때에 주님 뜻 가운데 살아가고 싶은데 때로는 스마트폰 때문에 마음을 또 삶을 온전히 주님께 드리지 못할 때도 있습니다. Chúa ơi, chúng con thì muốn rằng ở trong đời sống của chúng con có thể sống theo ý muốn của Chúa, thì nhưng đôi khi bởi cái tấm lòng của chúng con bị sa ngã vào điện thoại mà nó cướp mất đi tấm lòng của chúng con. 오늘 이 시간 함께 하시는 하나님께서 각 사람에게 필요한 말씀과 또 깨달음을 주셔서 남은 생에 정말 주님 뜻 가운데 힘있게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua thì giờ ngày hôm nay, thông qua lời của Chúa thì các anh chị em của chúng con có thể đón nhận được lời của Chúa cần thiết, nhận biết ra được sâu sắc ý muốn của Chúa là gì để trong phần đời còn lại này có thể sống theo ý muốn của Chúa. 이 스마트폰이 우리 신앙생활에 얼마나 큰 피해를 입히는지 알 수 있도록 도와주시고 Người xin Chúa Ngài hãy cho chúng con biết được rằng cái điện thoại thông minh này đó đang gây cái sự thiệt hại lớn biết bao cho đời sống của chúng con. 오늘을 계기로 주님 오실 때까지 잘 활용하며 또 더 이상 마음과 시간을 뺏기지 아니하고 주님 섬길 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để từ hôm nay cho đến ngày Chúa đến lại thì chúng con có thể sử dụng thật tốt cái điện thoại thật có ích và không để tấm lòng của chúng con bị cướp mất đi bởi cái điện thoại đó. 저희를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 네, 구약 성경 아가서 2장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước, sách Nhã Ca. 아가서 2장 Sách Nhã Ca đoạn 2 15절입니다. Sách Nhã Ca đoạn 2 câu 15 ạ. 찾으셨으면 우리 같이 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 우리를 위하여 여우 곧 포도원을 얻는 작은 여우를 잡으라. 우리 포도원에 꽃이 피었음이라. 이 신앙생활에 있어서요, 작은 것이 정말 중요합니다. Ở trong đời sống đức tin thì cái điều nhỏ nhặt đó thực sự rất quan trọng ạ. 우리가 작은 것이라고 무시해서도 안 되고. Chúng ta không được coi thường bởi vì cái đó là cái điều nhỏ. 왜냐하면 이 작은 것이요, 우리 신앙생활에 아주 큰 영향을 미칩니다. Bởi vì cái điều nhỏ này nó có thể gây ảnh hưởng rất lớn đến đời sống đức tin của chúng ta. 자, 여기 작은 여우예요, 큰 여우예요? Ở trong câu này có nói là con chuồn nhỏ hay là con chuồn lớn ạ? 작은 여우예요. Những con chuồn nhỏ đúng không ạ? 작은 여우라고 무시하면 안 됩니다. Thế chúng ta cũng không được xem thường con chuồn nhỏ ạ. 여기 포도원에 꽃이 피었는데요. Ở đây thì có vườn nho đang ra hoa rồi ạ. 꽃이 피었다는 것은 곧 열매를 맺는다는 거예요. Ra hoa như vậy thì có nghĩa là sắp chuẩn bị đậu thành quả đúng không ạ? 그런데 작은 여우가 와서 Nhưng mà cái con chuồn nhỏ lại vào trong vườn. 꽃을 뽑거나 나무를 상하게 하면 열매를 맺을 수가 없습니다. Nếu như nó nhổ hoa đi hoặc là nó làm cho cái hoa bị rụng xuống á, thì nó sẽ không cây nho sẽ không thể đậu được quả đúng không ạ? 자, 이 포도나무를 심은 사람이 얻기 원하는 것은 열매입니다. Cái điều mà người trồng nho này mong muốn là gì ạ? Đó là hái được quả của nó đúng không ạ? 결국 포도 열매 얻으려고 농사 짓는 것이 뿌리는 거예요. Người ta trồng cây nho như vậy, làm nông như thế, đó là cuối cùng để có thể hái được quả của nó ạ. 자, 우리도 구원을 받았습니다. Chúng ta cũng đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ. 말씀의 씨로 구원을 받았습니다. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi nhờ hạt giống là lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서 우리를 통해 얻으려고 하시는 것이 열매예요.
Và cái điều mà Đức Chúa Trời muốn đón nhận được thông qua chúng ta là gì ạ? Đó là trái ạ. 예, 먼저는 성령의 열매입니다. Trước tiên đó là trái của Thánh Linh ạ. 들어보셨어요? Mọi người đã từng nghe qua trái của Thánh Linh chưa ạ? 예, 요약을 하자면 우리의 마음과 생각과 삶이 예수님처럼 되는 거예요. Tóm tắt lại thì đó là cái đời sống, tấm lòng và suy nghĩ của chúng ta trở nên giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 그래서 그 성령의 열매를 통해서 우리를 통해서 또 다른 구원의 열매가 맺히는 것이 하나님의 뜻이에요. Thế là ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ? Đó là muốn thông qua chúng ta là những người đã thông qua chúng ta là những người đã nhận được sự cứu rỗi đó thì có thể kết tiếp ra những cái trái khác ạ. 하나님께서는 한 사람이 구원받는 걸 그렇게 좋아하시잖아요. Chẳng phải là Đức Chúa Trời rất thích về việc một người nhận được sự cứu rỗi hay sao ạ? 우리는요. Còn chúng ta thì sao ạ? 우리도 한 사람이 구원받는 건 너무나 좋아합니다. Chúng ta cũng rất thích cái việc một người khác nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 그러니까 하나님이 좋아하시고 우리가 좋아하는 열매를 맺을 수가 있는데 Thế là chúng ta có thể kết ra những cái trái mà Đức Chúa Trời thích ạ. 작은 여우가 그 포도원을 허는 거예요. Nhưng mà con chuồn nhỏ này lại phá hoại vườn nho ạ, 열매가 못 맺히게. khiến cho vườn nho không thể kết quả. 우리 삶에 이 작은 여우와 같은 것이 바로 스마트폰입니다. Và trong đời sống của chúng ta thì cái thứ nó giống như con chuồn nhỏ ở đây là gì ạ? Đó chính là cái điện thoại ạ. 내가 예수님처럼 생각하고 행동하고 살아가는 걸 방해하고요. Cái điện thoại này thì nó cản trở mình không thể sống được một cái đời sống hành động giống như Đức Chúa Giêsu hay là suy nghĩ giống như Đức Chúa Giêsu ạ. 나를 통해서 또 다른 사람이 구원받는 것을 방해하고요. Rồi nó cũng cản trở để chúng ta không để thông qua chúng ta không có ai nhận được sự cứu rỗi ạ. 그래서 하나님이 기뻐하시고 내가 기뻐하는 것을 방해합니다. Vì thế nên là nó cản trở chúng ta thực hiện những cái điều mà Đức Chúa Trời thích và chúng ta cũng thích ạ. 스마트폰 작은 것 같지만 정말 위력이 강합니다. Cái điện thoại trông có vẻ như là cái thứ nhỏ, thế nhưng mà cái sức gây ảnh hưởng xấu của nó thì rất lớn ạ. 자, 전도서. Chúng ta mở sách truyền đạo ạ. 전도서 10장입니다. Sách truyền đạo đoạn 10 ạ. (1절) Truyền đạo đoạn 10 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Đoạn 10 câu 1 chúng ta cùng đọc nha. 죽은 파리가 향기름으로 악취가 나게 하는 것 같이 적은 우매가 지혜와 존귀로 패하게 하느니라. 자, 여기 뒤에 지혜와 존귀가 있습니다. Ở phía cuối câu 1 này thì có nói là sự khôn ngoan và danh giá. 이 세상에서 누가 지혜로운 사람이에요? Ở trên thế giới này thì ai là người khôn ngoan nhất ạ? 그리스도인이에요. Chính là Cơ Đốc nhân đấy ạ. 그리스도인들은 이 인류 역사의 시작을 알고 끝을 합니다. Nhưng Cơ Đốc nhân thì biết được lịch sử bắt đầu như nào và lịch sử sẽ kết thúc như thế nào ạ? 사람이 어떻게 구원받는지 압니다. Và Cơ Đốc nhân thì cũng biết là con người làm thế nào để nhận được sự cứu rỗi ạ. 천국과 지옥이 있음을 압니다. Và cũng biết được rằng có thiên đàng và địa ngục ạ. 그죠? Đúng ạ. 구원받은 그리스도인이 진짜 지혜로운 사람이에요. Những Cơ Đốc nhân đã nhận được sự cứu rỗi thực sự là những người khôn ngoan ạ. 누가 존귀한 사람이에요? Ai là người danh giá ạ? 그리스도인이에요. Cơ Đốc nhân nhé. 그리스도인들은 하나님의 아들이에요. Cơ Đốc nhân là con cái của Đức Chúa Trời ạ. 예수 그리스도의 신부예요. Và là cô dâu của Đấng Christ Giêsu ạ. 너무나 지혜롭고 너무나 존귀한 사람들이 바로 여러분들입니다. Những cái người mà rất khôn ngoan và danh giá ở đây đó chính là mọi người ở đây đấy ạ. 자, 근데 우리가 패하게 된다, 실패하게 된다, 그 원인이 있습니다. Thế nhưng mà chúng ta lại bị hủy hoại rồi lại trở nên thất bại, có nguyên nhân đấy ạ. 여기 적은 우매예요, 큰 우매예요? Ở trong này thì có nói là một chút điên dại hay là nhiều chút điên dại à? 적은 우매입니다, 여기도. Một chút điên dại đúng không? Ở đây có nói 작은 một chút. 것인데 Tức là một cái thứ nhỏ thôi. 스마트폰 작은 것처럼 보이는데 Cái điện thoại thì mình trông có vẻ như nó là cái thứ nhỏ thôi. 네, 우리의 삶을 실패하게 만들 수도 있다는 거예요. Nhưng mà nó có thể khiến cho cái đời sống của chúng ta trở nên thất bại ạ. 죽은 팔이 아무것도 아닌 것 같지만 향기름으로 악취가 na게 할 수 있습니다. Một con ruồi chết trông có vẻ như chẳng là gì cả đúng không? Nhưng mà nó có thể khiến cho thối cả bình dầu thơm ạ. 향기름이 얼마나 비싸고 귀해요. Bình dầu thơm, cái nước hoa đó thì quý giá biết bao nhiêu ạ. 그 죽은 파리가요, 향기름으로 악취가 나게 해서 그 가치를 완전히 없애버릴 수도 있는 Nhưng mà 거예요. cái con ruồi chết này nó làm thối cái bình dầu thơm đó, rồi khiến cho cái giá trị của bình dầu thơm bị mất giá trị luôn ạ. 작은 게 결코 작은 게 아닙니다. Thế nên là cái thứ nhỏ tuyệt đối không phải là thứ nhỏ đâu ạ. 맛있는 쌀국수가 있습니다. 작은 파리가 떨어져 있어요. 쌀국수 먹어요, 안 먹어요? Ví dụ có một cái bát phở, tô phở ở đây, rồi có con ruồi chết nó rơi vào đó rồi, thì mọi người sẽ ăn nó hay không ạ?
배고프면 건지고 먹기도 해요. Lúc mà đói rồi thì có thể là bỏ cái con ruồi chết ra rồi ăn. 근데 안 먹잖아요. Nhưng mà thường thì chúng ta không ăn đúng không ạ? 여러분, 우리가 이 스마트폰에 대해서 바로 알고 이게 우리 신앙생활에 얼마나 악한 영향을 끼치는지 알아야 합니다. Thưa mọi người, chúng ta thực sự cần phải biết được cái điện thoại này là cái thứ như thế nào và nó gây ảnh hưởng xấu đến đời sống đức tin của chúng ta như thế nào ạ? 물론 스마트폰 때문에 우리가 정말 편리하게 살기도 하지만 그건 오늘 말하지 않고요. Tuy nhiên thì nhờ có điện thoại thì chúng ta cũng có thể thuận tiện hơn trong cái cuộc sống hàng ngày của mình. Tuy nhiên thì ngày hôm nay thầy sẽ không có nói về cái mặt tốt của nó. 요즘 정말 심각한 것 같아요. Thầy thấy là gần đây thì thực sự rất là nghiêm trọng ạ. 교회 안에도 이렇게 형제자매들 모여 있으면요, 스마트폰 계속 보는 분이 있습니다. Khi mà các anh chị em đến hội thánh nhóm lại như này nhưng mà vẫn có những người chỉ có lướt điện thoại không thôi, xem điện thoại không thôi ạ. 쉬고 있을 때요. Lúc mà nghỉ ngơi thì xem điện thoại. 사실 이런 것들이 보려고 본 게 아니라 딱 보이는 거예요. Không phải là cố ý để xem ạ, 네. mà là thấy nhìn thấy rất là tự nhiên ạ. 그리스도의 향기라고 하잖아요. Trong sách Kinh Thánh Chúa có nói rằng Cơ Đốc nhân là hương thơm của Đấng Christ đúng không ạ? 냄새는 맡으려고 한 게 아니라 가만히 있으면 냄새가 이렇게 납니다. Cái mùi thơm ở đây ạ, không phải là phải hít vào thì mới thấy được cái mùi thơm, mà nó là hương thơm rồi nên là tự nhiên hít là thấy mùi thơm đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 보면 보이는 거예요. Tức là nhìn là thấy ngay là đang xem điện thoại ạ. 그런데 우리 그리스도인들도요, 너무 이 교회 안에서까지 스마트폰을 너무 많이 보는 거예요. Tuy nhiên thì Cơ Đốc nhân lại ở trong hội thánh lại thường hay xem điện thoại, 말씀 듣기 직전까지 thậm chí là xem cho đến tận trước khi mà bài giảng bắt đầu ạ. 찬양을 하고 있는데도 스마트폰 보는 거예요. Có khi là đang hát thánh ca rồi mà vẫn còn đang xem điện thoại. 원래 그 시간에는 좀 마음을 이렇게 정리하고 좀 다스려야 되는 시간입니다. Vốn dĩ cái thời gian đó là cái thời gian là mình cần phải cầu nguyện rồi sắp xếp lại cái tấm lòng của mình. 우리가 격렬한 운동을 하기 전에 준비 운동을 하는 것처럼요. Giống như thường là chúng ta sẽ chơi một cái môn thể thao mạnh nào đó thì chúng ta phải khởi động trước đúng không ạ? 말씀을 듣기 전에 좀 마음을 차분히 하고 말씀을 기다려야 하잖아요. Trước khi mà nghe bài giảng thì phải làm cho tấm lòng của mình thật sự là trở nên điềm tĩnh rồi chờ đợi lời của Chúa chứ ạ, đúng không ạ? 말씀 전에도 스마트폰을 보는 분이 있고 심지어 말씀 시간에도 스마트폰 보는 분들이 있어요. Nhưng mà lại có những cái người trước khi bài giảng bắt đầu thì xem điện thoại cho đến tận lúc bài giảng bắt đầu. Thậm chí là có những người là trong lúc bài giảng đang diễn ra như vậy thì xem điện thoại. 교제 시간인데 다른 형제님들이 간증을 하시는데 그때도 스마트폰 보는 분들이 있습니다. Rồi cũng có những người là trong cái thời gian thông công các anh chị em khác đang làm chứng như thế vậy nhưng mà bản thân thì lại đang xem điện thoại. 이건 정말 심각한 거예요. Đây là một cái điều thực sự rất nghiêm trọng ạ. 왜냐하면 우리가 이 교회당에 모인 것은 하나님 말씀을 듣고 형제자매들과 교제하기 위해 모인 겁니다. Tại vì sao? Tại vì cái việc mà chúng ta nhóm họp tại nhà hội thánh như thế này để chúng ta cùng nghe lời của Chúa và cùng thông công với các anh chị em ạ. 형제 자매님과 있을 때도 그 정도면 혼자 있을 때는 뭐 말할 것도 없는 거예요. Khi các anh chị em ở đây, khi mình ở cùng với các anh chị em mà mình còn xem điện thoại như thế vậy thì lúc ở một mình thì còn nghiêm trọng đến mức như thế nào ạ? 이건 정상적인 게 아닌 겁니다. Điều này không phải là một điều bình thường đâu ạ. 너무 심각해요. Đang rất là nghiêm trọng đấy ạ. 일단 우리가 이 심각성을 알아야 합니다. Trước tiên là chúng ta cần phải biết được cái tính nghiêm trọng của việc xem điện thoại ạ. 스마트폰이 왜 우리 신앙생활에 안 좋을까 몇 가지 좀 생각을 해볼게요. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một vài điều vì sao cái điện thoại thông minh lại không tốt, không tốt đối với chúng ta. 이 스마트폰 우리가 많이 하면요, 하나님을 향한 사랑, 그 마음을 빼앗습니다. Nếu như chúng ta xem nhiều điện thoại thì cái tấm lòng yêu mến Chúa, hướng đến Chúa của chúng ta sẽ bị cướp mất đi ạ. 자, 내가 유튜브 오래 봤습니다. Ví dụ mình đã xem YouTube trong một khoảng thời gian lâu ạ. 보고 나서 주님을 사랑하는 마음이 더 생겼어요? 아니면 주님을 사랑하는 마음이 식었어요? Sau khi mà xem YouTube lâu như vậy rồi sau đó rồi thì mình có được cái tấm lòng yêu mến Chúa nồng thắm hơn hay là bị nguội đi ạ? 네, 식습니다. Sẽ bị nguội đi đấy ạ. 잠언 23장. Chúng ta mở sách Châm Ngôn ạ. 예, 신앙생활에 있어서 정말 중요한 게 여기 기록되어 있습니다. Ở đây có ghi chép một cái điều thực sự rất quan trọng trong đời sống đức tin, sách Châm Ngôn đoạn 23. 잠언 23장 26절. Sách Châm Ngôn đoạn 23 câu 26. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내 아들아 내 마음을 내게 주며 내 눈으로 내 길을 즐거워할지어다.
내 아들아, 하나님께서 우리에게 이렇게 말씀하셔요. 내 아들아. Hỡi con ta, Đức Chúa Trời kêu gọi chúng ta thân mật vậy, hỡi con ta. 우리 하나님께서 원하시는 것은 바로 우리 마음이에요. 너의 마음을 내게 달라. Điều mà Đức Chúa Trời muốn ở chúng ta là gì ạ? Đó là lòng của chúng ta. Hỡi con ta, hãy dâng lòng con cho ta. 여러분, 우리가 하나님께 마음을 온전히 드리면요, Thưa mọi người, khi chúng ta dâng trọn lòng của chúng ta lên cho Chúa, 내 눈으로 내 길을 즐거워할지어다. 하나님께서 보여주신 길, 신앙생활하는 그 길이 즐겁습니다. thì mắt con sẽ vui thích trong đường lối ta, tức là sẽ trở nên vui thích trong cái con đường và đường lối trong đời sống đức tin mà Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy ạ. 그런 그리스도인은 그래요. Bởi vì cơ đốc nhân là như vậy ạ. 근데 말씀 읽는 게 기쁘지 않다. Nhưng mà lại thấy cái việc đọc sách kinh thánh chẳng vui gì hết 말씀 ạ. 듣는 게 기쁘지 Rồi 않다. cũng chẳng thấy cái việc nghe bài giảng vui gì hết ạ. 교제하는 게 기쁘지 않다. Cũng không thấy vui khi thông công ạ. 봉사하는 게 기쁘지 않다. Cũng không thấy vui khi phục vụ ạ. 뭔가 마음이 하나님께 안 가 있는 거예요. Thế thì điều đó có nghĩa là tấm lòng của mình đang không có đến với Chúa đấy ạ. 이상하죠? Kỳ lạ đúng không 원래 ạ? 그리스도인들에게 말씀 읽는 것은 기쁨입니다. Vốn dĩ đối với cơ đốc nhân thì cái việc đọc sách kinh thánh là một niềm vui ạ. 그리스도인들에게 교제하는 것은 기쁨입니다. Rồi đối với những cơ đốc nhân thì cái việc thông công đó là niềm vui ạ. 그렇잖아요. Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 마음을 주님께 드려야 신앙생활을 기쁘게 할 수 있습니다. Chúng ta phải dâng lòng của chúng ta lên cho Đức Chúa Trời thì chúng ta mới có thể thực hiện đời sống đức tin một cách vui vẻ được ạ. 근데 이 스마트폰을 우리가 많이 하면 거기에 마음이 뺏겨요. Nhưng mà nếu như chúng ta xem điện thoại nhiều quá thì tấm lòng của chúng ta sẽ bị cướp mất đi ạ. 호세아 4장입니다. Chúng ta mở sách OC đoạn 4 ạ. 호세아 4장, Sách OC đoạn 4 ạ. 에스겔, 다니엘, 호세아입니다. Sách Ê-chiên, Daniel xong rồi OC đấy. (11절) Đoạn 4 câu 11 ạ. 호세아 4장 11절. Sách OC đoạn 4 câu 11 ạ. Trang 1011 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 음행과 묵은 포도주와 새 포도주가 마음을 빼앗느니라. 마음을 빼앗느니라. Mất hết trí khôn ạ. 우리 마음을 빼앗는 게 있습니다. Có cái thứ khiến cho chúng ta bị mất hết trí khôn, mất hết tấm lòng đấy ạ. 주님을 사랑하는 마음을 빼앗습니다. Cướp mất đi cái tấm lòng yêu mến Chúa của chúng ta. 무엇이요? Cái gì cướp mất đi ạ? 음행, 묵은 포도주, 새 포도주. Nạn dâm dục, rượu cũ và rượu mới ạ. 음행, Dâm dục ạ. 예. 우상 숭배도 되고요. Dâm dục ở đây có thể đó là việc thờ thần tượng 하나님보다 더 사랑하는 것. hoặc là những cái thứ gì mà mình yêu thích nó hơn Đức Chúa Trời ạ. 그리고 포도주는 포도주 마시면 술 마시면 기쁩니다. Rượu ở đây ạ, thì khi mà uống rượu ạ, thì sẽ thấy vui ạ. 아직 모르시는 것 같아요. Chắc mọi người ở đây thì hầu hết là không ai biết điều đó, 학생들이에요. bởi vì đều là học sinh hết. 이 세상 즐거움들도 포도주라고 할 수 있어요. Những cái thú vui của đời này ạ, của thế gian này ạ, cũng có thể gọi đó là rượu ạ. 이상하게 SNS 계속하고 유튜브를 계속 보면 하나님을 사랑하는 마음이 작아져요. Một điều kỳ lạ đó là khi mà cứ xem các trang mạng xã hội rồi xem YouTube như thế vậy thì cái tấm lòng yêu mến Chúa của mình ngày càng bé đi ạ. 마음의 급속도로 식습니다. Rồi cái tấm lòng của chúng ta bị nguội lạnh một cách đột ngột ạ. 그건 당연한 거예요. Đó là điều hiển nhiên ạ. 이 세상을 사랑하는 마음이 들어오면요, 하나님을 사랑하는 마음이 빠집니다. Khi mà cái tấm lòng yêu thích thế gian nó đi vào trong mình rồi thì cái tấm lòng yêu mến Đức Trời sẽ bị đẩy ra. 그 두 가지는 동시에 존재할 수가 없어요. Bởi vì hai cái tấm lòng này nó không thể nào mà tồn tại đồng thời được ạ. 요한일서 2장, Chúng ta mở sách Giăng Nhất đoạn 1 ạ. 2장 Đoạn 2 ạ. Giăng Nhất đoạn 2 ạ. (15절) Câu 15 ạ. 요한일서 2장 15절입니다. Sách Giăng Nhất đoạn 2 câu 15 ạ. Ở gần cuối sách ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑치 말라. 누구든지 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 구속이 있지 아니하니. 세상을 사랑하면 아버지의 사랑이 구속이 있지 아니하니. Nếu yêu thế gian thì sự kính yêu Đức Chúa Cha không ở trong người ấy ạ. 기본적으로 그리스도인들에게는 하나님을 사랑하는 마음이 있습니다.
Đối với cơ đốc nhân thì điều cơ bản là có cái tấm lòng yêu mến Đức Chúa Trời ạ. 근데 세상을 사랑하는 마음이 들어오면 이 하나님을 사랑하는 마음이 이 자취를 감춰요. Nhưng mà khi mà cái tấm lòng yêu mến thế gian đi vào trong á, thì cái tấm lòng yêu mến Đức Chúa Trời này nó sẽ bị đẩy ra. 기분이 좋지 않아요. Tâm trạng thấy không vui tí nào. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리는 하나님을 사랑하는 사람들이기 때문에 Bởi vì rõ ràng chúng ta là những người yêu mến Đức Chúa Trời. 하나님을 사랑하지 않을 때 마음이 불편합니다. Nhưng mà khi tấm lòng chúng ta không còn yêu mến Đức Chúa Trời nữa thì cảm thấy không được thoải mái. 그러니까 스마트폰 오래 사용하면 그렇게 마음이 불편한 거예요. Thế nên sau khi mà xem điện thoại rất là lâu như vậy, sau đó thì tấm lòng sẽ cảm thấy thực sự rất không thoải mái. 하나님께 죄송한 거예요. Cảm thấy có lỗi với Đức Chúa Trời. 아 이러면 안 되는데. Ôi mình không có được như thế này mà. 죄책감이 들죠. Cũng cảm thấy tội lỗi. 그리고 자책을 합니다. Tự trách bản thân mình. 내가 이렇게 살면 안 되는데. Mình cứ sống như này thì không được. 안색이 안 좋아져요. Rồi cái sắc mặt trở nên xấu đi ạ. 스마트폰과 죄와 멀어져 있을 때는 얼굴이 환합니다. Khi mà bản thân cách xa với tội lỗi và cách xa với điện thoại thì gương mặt, sắc mặt lúc nào cũng tươi vui ạ. 분자의 그 분과 같은 아주 하얀색, 아주 환한 얼굴이에요. Đó là một cái sắc mặt, vẻ mặt rực rỡ, sáng trắng giống như là cái sợi bún của bún chả ấy. 근데 스마트폰 오래 하고 이렇게 죄에 매여 있으면요. Nhưng mà khi mà chúng ta bị cuốn vào điện thoại với tội lỗi thì sao? 얼굴이 반다꾸어처럼 이렇게 어두워져요. 반다꾸어. Thì cái sắc mặt của chúng ta trở nên đen tối rồi đỏ giống như là đỏ đen, giống như cái màu của bánh đa cua ấy. 그렇게 된다니까요. Tức là sẽ thành như thế vậy đấy ạ. 이 자책감이 있거든요. 죄책감이. Đấy là cái cảm giác là tự trách bản thân mình, cảm thấy tội lỗi ạ. 여기 요한일서 3장 Chúng ta mở sách Giăng nhất đoạn 3 21절. câu 21 ạ. 사랑하는 자들아, 만일 우리 마음이 우리를 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함을 얻고. Thưa anh em yêu dấu, nếu lòng chúng ta không lên án chúng ta thì chúng ta được vững tâm đến với Đức Chúa Trời. 우리 마음이 우리를 책망합니다. Tấm lòng của chúng ta thì lên án chúng ta. 언제요? Khi nào? 우리가 하나님 뜻대로 살지 못할 때. Đó là khi mà chúng ta không sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 스마트폰을 너무나 오래 할 때. Đó là khi mà chúng ta xem điện thoại quá lâu ạ. 거기에 시간이 뺏겨 있을 때요. Đó là lúc mà chúng ta bị cướp mất rất nhiều thời gian vào cái việc xem điện thoại đó ạ. 우리 마음이 우리를 책망하니까 담대함이 있는 게 아니라 죄책감이 있고 자책감이 있어요. Bởi vì lòng của chúng ta lên án chúng ta, thế nên chúng ta không cảm thấy vững tâm, dạn dĩ đến với Đức Chúa Trời mà cảm thấy không vững tâm ạ. 그러니까 스마트폰 하면 마음을 뺏기죠. 자책감이 들죠. Thế là khi mà xem điện thoại ạ thì khiến cho mình tự trách, cảm thấy tội lỗi rồi tự trách bản thân mình ạ. 심지어 우울해집니다. Thậm chí là còn khiến cho mình trở nên trầm cảm á. 보통 SNS를 많이 하시죠. Thường thì mọi người hay xem Facebook với cả Instagram đúng không ạ? SNS에는 보통요, 이 평범한 일상의 사진이 올라오지 않습니다. Thường thì những các trang mạng xã hội khi mà người ta đăng tải những cái bức ảnh lên á, không phải là những cái bức ảnh diễn ra thường nhật đâu ạ. 평범한 순간에서 평범한 일상에서 아주 특별한 순간을 올리는 거예요. Mà họ chỉ đăng lên những cái khoảnh khắc rất là đặc biệt và những cái sự kiện đặc biệt nhất ở trong cái ngày đấy thôi, chứ không phải là những cái ngày diễn ra thường nhật đâu ạ. 옷을 예쁘게 입고 어디 좋은 곳에 갔을 때 사진 찍어서 올리죠. Khi nào mà mặc quần áo đẹp rồi đi đến một cái nơi đẹp nào đó thì chụp ảnh rồi đăng lên ạ. 비싼 음식, 맛있는 음식 찍어서 올립니다. Rồi khi mà ăn món ăn đắt tiền ạ thì chụp xong rồi đăng lên. 근데 그걸 계속 보고 다른 사람이 그렇게 올리는 걸 보고 있으면 마음이 어떻습니까? Mà khi mà chúng ta xem những cái bức ảnh mà người khác người ta đăng lên như thế vậy thì tấm lòng của chúng ta sẽ cảm thấy thế nào ạ? 우울해져요. Chúng ta sẽ trở nên trầm cảm ạ. 야, 이 사람들이 이렇게 행복하게 사는 것 같은데 Ôi, trông những người này có vẻ như đang sống rất hạnh phúc. 난 뭐지? Ôi, nhưng mình đang như thế nào đây? 난 왜 이렇게 초라하지? Tại sao mình lại tiều tụy như thế này? 그런 마음이 든다니까요. Cứ xem của những người khác như thế vậy thì mình sẽ trở nên trầm cảm như thế đấy ạ. 사실과 다른 결론을 내리는 거예요. Và cái suy nghĩ đó nó khiến cho chúng ta đưa ra một cái kết luận sai lệch với sự thật ạ. 사실은 뭐냐면 우리가 하나님의 아들이에요. Sự thật là gì ạ? Sự thật chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời. 하나님의 자녀예요. Và chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời đấy ạ. 우리보다 행복한 사람이 없는 거예요. Không có ai hạnh phúc hơn chúng ta. 그런데 스마트폰 보고 있으면 그런 생각이 안 들어요. Nhưng mà cứ liên tục xem điện thoại như thế vậy thì chúng ta sẽ không nhớ đến cái suy nghĩ mình là con cái của Chúa. 그러니까 우울해질 수 있습니다. Thế nên có thể trở nên trầm cảm ạ. 그러니까 스마트폰이 우리 마음에 이렇게 악영향을 끼치는 거예요. Cái điện thoại nó gây cái sự ảnh hưởng xấu
đến chúng ta đấy ạ. 또 스마트폰의 해악성은요. 이 스마트폰은 우리가 말씀으로부터 멀어지게 합니다. Và cái tác hại nữa của điện thoại là gì ạ? Đó là nó khiến cho chúng ta cách xa lời của Chúa. 디모데후서 4장. Chúng ta mở sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 디모데후서 4장입니다. Sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. Timôthê 2 đoạn 4 câu 3. 디모데후서 4장 3절. Timôthê 2 đoạn 4 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 때가 이르리니 사람이 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워서 자기의 사욕을 쫓을 스승을 많이 두고. nghe những lời êm tai. 여러분 예전에는요. Cho mọi người ngày xưa ấy, 여기 스승을 곁에 많이 둔다고 했습니다. ở trong sách Kinh Thánh thì có nói là quy tụ nhiều giáo sư quanh mình ạ. 사욕, 그러니까 내가 배우고 싶은 것 그런 것들을 그러니까 배우고 싶은 것이 있고 그걸 가르쳐 주는 사람들이 있잖아요. Tức là chẳng phải có những cái điều mà chúng ta muốn học, rồi có những cái giáo sư dạy dỗ những cái điều đó hay sao? 예전에는 그 스승들을 우리 곁에 많이 둘 수가 없었어요. Ngày xưa thì chúng ta không thể nào mà quy tụ nhiều giáo sư ở xung quanh mình được. 왜? Tại sao ạ? 일단 많이 이렇게 돈이 듭니다. 배우려면. Tại vì nếu như muốn học từ những cái giáo sư đó thì phải tốn kém nhiều tiền ạ. 많은 스승을 두려면 그만큼 돈이 많이 들어요. Nếu mà quy tụ được nhiều giáo sư quanh mình để dạy cho mình như thế vậy thì có nghĩa là tương đương là phải tốn kém bằng đấy số tiền ạ. 근데 우리 시대는 많은 스승을 곁에 둬도 돈이 안 들어요. Nhưng mà ở thời đại của chúng ta thì sao? Cho dù có quy tụ nhiều giáo sư ở quanh mình đi chăng nữa cũng không mất tiền ạ. 왜냐면 우리 선생님들이 이 스마트폰 안에 다 있어요. Tại vì sao? Tại vì tất cả các giáo sư, thầy, cô giáo của chúng ta đều ở trong cái điện thoại hết rồi. 기타 배우고 싶으면 유튜브 쳐가지고요. 아 기타 치는 법 검색하면 됩니다. Nếu như muốn học đánh guitar thì chỉ cần lên trên YouTube gõ là cách học guitar là ra ngay ạ. 그러면 많은 교수님들이 나와요. Thế thì sẽ xuất hiện rất nhiều thầy cô giáo ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 근데 문제는요. Tuy nhiên vấn đề là gì ạ? 바른 교훈을 받지 아니하며. Không chịu nghe giáo lý chân chính ạ. 4절에 Ở trong câu 4 ạ. 그 귀를 진리에서 돌이켜 허탄한 이야기를 쫓으리라. Họ bịt tai không nghe chân lý mà hướng đến những chuyện hoang đường ạ. 예, 진리는 말씀입니다. Chân lý là lời của Đức Chúa Trời ạ. 이 선생님들 인터넷에 있는 많은 선생님들의 강의를 듣는 것 때문에요. 말씀으로부터 귀를 돌려요. Bởi vì mãi nghe những cái bài giảng của nhiều các giáo viên giảng ở trên YouTube như vậy nên là không có nghe bài giảng, không có nghe lời của Chúa nữa. 그러니까 구독한 유튜브 채널 영상 볼 시간은 있지만 말씀 볼 시간은 없어지는 거예요. Thế nên là có cái thời gian để xem những cái kênh YouTube mà mình đã đăng ký như vậy, nhưng mà lại không có thời gian để đọc sách Kinh Thánh ạ. 진리에서 귀를 돌이켜. Không nghe chân lý ạ. 진리를 잘 듣다가 진리 말씀으로부터 귀를 돌리는 거예요. Bịt tai không nghe chân lý, tiếng Hàn thì có nói là quay lại không nghe lời chân lý nữa. Tức là mà đang nghe chân lý rồi nhưng mà đột nhiên lại không nghe chân lý nữa. 우리가 그럴 수 있습니다. Chúng ta cũng có thể trở nên như vậy đấy. 그리고 왜 여기 스마트폰에 시간을 뺏기냐면 영상들이 너무 재밌어요. Rồi tại sao chúng ta lại bị tốn rất nhiều thời gian vào cái việc xem điện thoại như vậy ạ? Đó là bởi vì những cái video ở trên YouTube thì rất là thú vị, hay ạ. 보자마자 재밌어요. Xem một cái là thấy hay rồi. 근데 성경은 그렇지 않습니다. Nhưng mà sách Kinh Thánh thì không như vậy ạ. 말씀은 절대 보자마자 재밌진 않아요. Sách Kinh Thánh thì không phải là đọc một cái là thấy hay đâu ạ. 읽어야 되고, mà cần phải đọc đã, 생각을 해야 되고, rồi phải suy nghĩ, 묵상을 해야 되고요. rồi phải suy ngẫm. 그래야 감동이 오거든요. Phải như thế thì mới thấy cảm động ạ. 그러니까 성경은요, 은혜와 감동을 느끼기까지 시간이 걸려요. Sách Kinh Thánh á, để mình có thể cảm nhận được có cái sự cảm động á, thì sẽ phải mất thời gian ạ. 근데 스마트폰 영상은 바로바로 재밌거든요. Nhưng mà những cái video ở trên điện thoại thì sao ạ? Mở một cái là thấy thú vị, thấy hay rồi ạ. 그러니까 이제 성경을 더 멀리하게 되는 거예요. Thế nên là khiến cho chúng ta càng trở nên xa cách với sách Kinh Thánh ạ. 말씀이 그렇게 중요한데요. Mà rõ ràng lời của Chúa thì quan trọng như vậy. 에레미야 23장. Chúng ta mở sách Jeremy đoạn 23. 에레미야 23장입니다. Jeremy đoạn 23.
29절. câu 29 á. 같이 읽겠습니다. Câu 29 chúng ta cùng đọc nhé. 나 여호와가 말하노라 내 말이 불 같지 아니하냐 반석을 치서 부서뜨리는 방망이 같지 아니하냐. 하나님 말씀은 불입니다. Lời của Đức Trời là lửa. 우리 마음을 뜨겁게 해줍니다. Và lời của Chúa khiến cho tấm lòng của chúng ta trở nên nóng bỏng hơn ạ. 주님 뜻대로 살아갈 수 있는 열정을 줍니다. Và cho chúng ta được cái sự nhiệt huyết để có thể sống theo ý muốn của Chúa ạ. 또 말씀은 반석을 쳐서 부러뜨리는 방망입니다. Rồi lời của Chúa giống như là búa đập vỡ đá. 말씀은 강팍한 내 마음을 부숴줍니다. Lời của Chúa sẽ giúp đánh đổ cái tấm lòng cứng cỏi của chúng ta. 잘못된 내 편견을 부숴줍니다. Rồi nó cũng sẽ đập vỡ đi cái định kiến sai trái của chúng ta. 하나님 뜻과 다른 내 생각을 부숴버려요. Rồi nó cũng đã đập vỡ luôn cả những cái suy nghĩ trái ngược lại với ý muốn của Đức Trời. 말씀이요. Lời của Chúa đấy ạ. 근데 말씀을 보지 않고 스마트폰을 보니까 불 같은 성경 말씀을 받을 수 없는 거예요. Nhưng mà bởi vì lại xem điện thoại thay vì đọc sách kinh thánh, thế nên là 불 같은 성경 말씀을 받을 수 없는 거예요. thì thế nên là không thể đón nhận được lời kinh thánh là lời giống như lửa này ạ. 방망이 같은 말씀을 받을 수 없는 거예요. Rồi cũng không thể đón nhận được lời kinh thánh là lời giống như búa này ạ. 그러니까 마음이 뜨거워지지도 않고 Thế nên tấm lòng cũng không trở nên nóng. 마음이 책망을 받지도 않는 겁니다. Tấm lòng cũng không được trách mắng ạ. Rồi tấm lòng cũng không có cảm thấy day dứt ạ. 이게 너무 재밌으니까요. Bởi vì xem cái điện thoại này nó quá hay, quá thú vị rồi. 자, 그리고 더 심각한 것은 Và cái điều còn nghiêm trọng hơn nữa là gì ạ? 스마트폰 영상을 계속 보잖아요. Đó là nếu như mà cứ liên tục xem những cái video ở trên điện thoại 말씀을 묵상하는 능력을 잃어버립니다. thì sẽ mất đi cái khả năng suy ngẫm lời của Chúa. 이건 너무 심각한 Và 거예요. cái điều này thực sự rất là nghiêm trọng. 자, 시편 1편 Chúng ta mở sách Thi Thiên ạ, đoạn 1 ạ. 일절부터 2절. Thi Thiên đoạn 1 từ câu 1 đến câu 2 ạ. 시편 1편 1절부터 2절입니다. Thi Thiên đoạn 1 từ câu 1 đến câu 2 ạ. 복 있는 사람은 악인의 꾀를 좇지 아니하며 죄인의 길에 서지 아니하며 오만한 자의 자리에 앉지 아니하고 Phước cho người nào chẳng đi theo mưu kế của kẻ ác, chẳng đứng trong đường tội nhân, không ngồi chỗ của kẻ nhạo báng. 2절 같이 읽겠습니다. Câu 2 chúng ta cùng đọc nhé. 오직 여호와의 율법을 즐거워하여 그 율법을 주야로 묵상하는 자로라. 율법, 하나님 말씀을 주야로 계속해서 묵상하는 자가 복이 있다고 하셨어요. Ở trong sách Kinh Thánh, Chúa đã nói rằng phước cho những người mà suy ngẫm luật pháp là lời của Đức Trời ngày và đêm ạ. 묵상이라는 것은 한 구절로 오래 생각하는 겁니다. Suy ngẫm là gì? Suy ngẫm đó là chúng ta suy nghĩ lâu về một câu Kinh Thánh nào đó ạ. 어느 정도로 오래 생각해야 되냐면요. Cần phải suy nghĩ thật lâu, khoảng bao nhiêu về cái câu Kinh Thánh đó ạ? 제가 예를 들어볼게요. Thầy sẽ đưa ra một ví dụ như thế này. 이 말씀이 끝나고 제가 여러분 각자에게 이런 문자를 보냈다고 예를 들어볼게요. Thầy sẽ lấy ví dụ thôi ạ. Ví dụ như là sau khi mà bài giảng này kết thúc ạ, thì thầy sẽ gửi cho mỗi một anh chị em một cái tin nhắn với cái nội dung như thế này ạ. 형제님 또는 자매님, Người anh em ơi hay là người chị em ơi, 오늘 일정 끝나고 밤 11시 33분에 우리 미딩 스타디움 경기장 앞에서 만나시죠. sau khi mà kết thúc bài giảng, sau khi kết thúc lịch trình ngày hôm nay khoảng 11:30 11죠, 바보니까. không 11시 33분. 11 giờ 33 phút á, chúng ta sẽ gặp nhau ở đâu? Ở chỗ trước sân vận động Mỹ Đình ạ. 여러분이 그 문자를 받으셨다면 어떤 생각을 하시겠어요? Nếu như mọi người nhận cái tin nhắn như thế vậy thì mọi người sẽ có suy nghĩ gì ạ? 생각을 하실 겁니다. Chắc chắn là chúng ta sẽ suy nghĩ đúng không ạ? 이 시간에 이 늦은 시간에 왜 날 보자고 하는 거야? Ô, tại sao mà đêm hôm khuya khắt như này thầy lại bảo hẹn gặp mình như thế này? 왜 11시 30분이 아니고 왜 11시 33분이야? Tại sao không phải là 11 giờ 30 phút mà là 11 giờ 33 phút ạ? 뭔 얘기하려고 그러는 거지? Không biết là thầy muốn nói cái gì với mình? 그랩 타고 가도 될까? 내가 그랩을 타고 가면 태일상이 택시비는 줄까? Mình đi Grab như vậy thì thầy sáng có trả tiền xe Grab cho mình không? 자기가 오라고 했으니까. Tại vì thầy không gọi mình đến đấy mà. 그랩 타고 갈까? 걸어갈까? Hay là mình đi Grab hay là mình đi bộ ra đấy?
도대체 무슨 얘기를 하려고 하는 걸까? Không biết là thầy muốn nói cái gì mà thầy lại dùng ra tận đấy. 네, 그 정도 수준으로 생각을 해야 되는 거예요. Khi suy ngẫm thì chúng ta cũng phải suy nghĩ theo tiêu chuẩn mức độ đó đấy ạ. 말씀을 보면서요. Khi đọc sách Kinh Thánh thì sao? 아, 예수님이 왜 그 말씀을 하셨을까? Tại sao Đức Chúa Giêsu lại đã phán lời đó? 왜 거기서 그렇게 행동을 하셨을까? Tại sao tại đó Chúa lại hành động như thế vậy? 이 상황에서 나에게 주시는 교훈이 무엇일까? Rồi trong cái hoàn cảnh này Chúa muốn cho mình rút ra bài học gì? 그러면 우리에게 주시는 교훈이 있고 책망이 있습니다. Thế thì chắc chắn là sẽ có những cái lời dạy dỗ cũng như là cái lời của trách của Chúa dành cho chúng ta. 근데 Thông qua cái điều 우리가 đó. 스마트폰을 통해서 SNS 글을 볼 때는 어떻습니까? Nhưng mà khi mà chúng ta thông qua cái điện thoại này chúng ta xem các trang mạng xã hội, xem video thì sao? 천천히 자세히 생각하면서 읽지 않으시죠? Thì thường là chúng ta xem những cái đoạn mà bài viết ở trên các trang mạng xã hội thì chúng ta sẽ không có đọc từ từ đúng không ạ? 그렇게 읽지 않으시죠? Chúng ta sẽ không đọc chậm chậm đâu đúng không ạ? 빨리 그냥 넘깁니다. Thường là chúng ta lướt vèo vèo đi ạ. 근데 성경은 그렇게 읽으면 안 되는 Nhưng 거거든요. mà chúng ta đọc sách Kinh Thánh theo kiểu như thế vậy thì không được ạ. 그러니까 계속 이렇게 글을 읽다 보면 Khi mà cứ liên tục đọc chữ như thế này 글이 잘 안 읽히고 글이 잘 읽히지 않아요. 읽을 수가 없어요. thì cũng không, cứ lướt như thế này thì cũng không đọc được ạ. 게다가 묵상은 더 할 수 없어요. Đọc 다시 말씀드리세요. 무슨 거 이거요? SNS요. 올리면 Khi mà cứ đọc những cái bài viết người ta đăng lên trên các trang mạng xã hội như vậy, mình cứ đọc như thế này thì mình sẽ không thể mất khả năng đọc, 네. mất khả năng đọc chữ đấy ạ. 묵상은 성경 구절에 오래 머무르는 거예요. Suy ngẫm là gì ạ? Suy ngẫm đó là chúng ta để cái tâm trí của mình lâu dài vào suy nghĩ vào trong lời của Chúa ạ. 그러면요. 정말 짧은 구절이지만 우리가 묵상을 통해 은혜를 받을 수 Thế 있어요. thì cho dù là một câu Kinh Thánh ngắn đi chăng nữa nhưng mà chúng ta suy nghĩ nó lâu dài thì chúng ta có thể đón nhận được những cái ân điển này. 잠언에 내 아들아라는 표현이 많이 나와요. Ở trong sách Châm Ngôn thì có rất nhiều những cái biểu hiện là hỡi con ta. 여러분 그것만 한번 묵상을 해보세요. Thưa mọi người hãy thử chỉ suy ngẫm về mỗi cái cụm từ đó đi ạ. 하나님이 우리를 내 아들아 Đức Chúa Trời gọi chúng ta là hỡi con ta. 얼마나 감사해요. Đáng cảm tạ biết bao ạ. 우주 만물을 창조하신 그분의 내가 아들이 됐어요. Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo ra vũ trụ đó nhưng mà mình lại được trở thành con của Ngài rồi ạ. 구원받았다는 이유 하나만으로요. Chỉ với một lý do là mình đã nhận được sự cứu rỗi thôi ạ. 내 아들아 그것만 묵상해도 너무나 감사가 됩니다. Hỡi con ta, chỉ cần suy ngẫm về mỗi cái biểu hiện đó thôi là chúng ta cũng đã cảm thấy rất cảm tạ rồi ạ. 네, 영상을 많이 보고 SNS 글을 많이 읽으면 그렇게 글을 오랫동안 읽는 능력이 감퇴가 돼요. Tuy nhiên nếu như chúng ta xem các trang mạng xã hội nhiều rồi xem những cái bài viết người ta đăng lên trên đó rồi xem video như thế vậy ạ, thì sẽ khiến cho chúng ta mất đi cái khả năng đọc chữ ở trong sách lâu ạ. 성경을 그렇게 묵상하지 못하면 내게 성경이 없는 것과 마찬가지입니다. Nếu như mà chúng ta không suy ngẫm được lời của Chúa trong sách Kinh Thánh này ạ, thì cũng có nghĩa như là chúng ta không có sách Kinh Thánh ạ. 네, 마귀가 가장 없애고 싶어하는 딱 한 가지가 있다면 무엇일까요? Nếu như mà có một cái điều mà ma quỷ nó muốn loại bỏ đi đầu tiên nhất khỏi cái thế giới này là gì thì mọi người có biết là gì không ạ? 성경입니다. Đó chính là sách Kinh Thánh đấy ạ. 성경이 없으면 불신자가 구원받을 수 없습니다. Nếu như không có sách Kinh Thánh thì những kẻ chưa tin sẽ không nhận được sự cứu rỗi ạ. 성경이 없으면 그리스도인들의 신앙이 성장할 수 없습니다. Rồi nếu như không có sách Kinh Thánh thì các cơ đốc nhân sẽ không có được một cái đời sống đức tin trưởng thành ạ. 성경이 없으면 하나님의 뜻을 알 수도 없습니다. Và nếu như không có sách Kinh Thánh thì cũng không biết được ý muốn của Đức Chúa Trời là gì ạ. 여러분 마음에 꼭 새겨주시길 바랍니다. Thưa mọi người, thầy hy vọng rằng mọi người hãy nhất định khắc ghi cái điều này vào trong lòng ạ. 성경은 우리에게 묵상하라고 주신 거예요. Sách Kinh Thánh Đức Chúa Trời ban cho chúng ta là để chúng ta suy ngẫm ạ. 그래야 우리가 하나님의 은혜를 더 깨달을 수 있고 Phải suy ngẫm thì chúng ta mới có thể nhận biết ra được ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 사랑을 알 수 있고요. Chúng ta mới có thể biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời là gì. 내가 어떻게 살아야 할지 깨달을 수 있습니다. Rồi mới có thể nhận biết ra mình cần phải sống như thế nào ạ. 그리고 스마트폰을 너무 많이 보면 생각을 잘 안 하게 돼요. Với cả nếu như mà xem điện thoại nhiều quá thì sẽ khiến cho mình không suy nghĩ nữa. 예전에 저희 아버지가 테레비를 보면서 저한테 그런 얘기를 하셨습니다. Ngày trước khi mà bố của thầy xem TV thì có nói với thầy cái câu này ạ. 아빠는 테레비 보려고 보는 게 아니야. Bố không phải là muốn xem TV nên là xem TV đâu. 가만히 있으면 안 좋은 생각이 나니까 보는 거야. Mà bởi vì bố thấy là nếu như bố cứ ngồi im không chẳng làm gì thì bố sẽ nảy sinh những cái suy nghĩ không tốt, thế là bố mới xem TV. 그때는 이해를 못했습니다.
lúc đấy thì thầy không hiểu được. 보고 싶어서 보신 게 아닐까? Vì bố muốn xem nên xem ấy chứ. 그렇게 생각했었거든요. Bởi vì thầy đã nghĩ như vậy, ngày trước là thầy đã nghĩ như thế ạ. 이제 어른이 되니까 좀 이해는 돼요. Nhưng mà khi mà thành người lớn rồi thì thầy mới hiểu được ạ. 이 정말 험악한 세상에서 살아간다는 게 고난입니다. Bởi vì cái việc mà sống ở trên cái thế gian hiểm ác này, chính cái việc sống, cái đời sống như vậy thôi đã là khổ nạn. 고난이에요. Đó đã là khổ nạn rồi ạ. 정말 부정적인 생각이 많이 올라올 수 있죠. Nó có thể khiến cho chúng ta nảy sinh ra nhiều những cái suy nghĩ tiêu cực ạ. 그래서 어떤 분들은 그 생각을 하지 않기 위해서 그 생각을 잊기 위해서 스마트폰 보는 분들도 Thế 있습니다. là cũng có những người mà để quên đi những cái suy nghĩ đó, để quên đi những cái suy nghĩ tiêu cực đó mà xem điện thoại, xem các trang mạng xã hội ạ. 자, 그러면 스마트폰을 계속 보면 그 생각이 정리가 될까요? Tuy nhiên khi mà mình xem điện thoại như vậy thì mọi suy nghĩ của mình có được chỉnh đốn lại không ạ? 스마트폰을 오래 보니까 생각이 정리되고 의욕이 솟고 문제가 해결이 될까요? Có phải là sau khi xem điện thoại lâu rồi thì mọi cái suy nghĩ của mình được chỉnh đốn lại rồi mình có được cái 네, 의욕. 일하고 싶은 어떤 욕구. mình có được cái sức mạnh để mình muốn làm một cái việc gì đó hay không ạ? 네, 오히려 반대입니다. Mà nó trái ngược lại hoàn toàn đấy ạ. 반대예요. Trái ngược lại đấy ạ. 여러분, 우리 그리스도인들은 생각해야 됩니다. Thưa mọi người, cơ đốc nhân chúng ta phải suy nghĩ ạ. 생각을 해야 돼요. Phải suy nghĩ ạ. 우리는 힘들고 피곤할 때마다 더 생각을 해야 돼요. Khi mà chúng ta càng mệt mỏi, càng khổ thì chúng ta càng phải suy nghĩ nhiều hơn ạ. 하나님의 사랑을 더 생각해야 되고요. Chúng ta phải suy nghĩ nhiều hơn đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 예수님의 보혈을 더 생각해야 되고요. Chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều hơn đến huyết của Đức Chúa Giêsu ạ. 내가 구원을 받고 얼마나 존귀한 사람이 됐는지 생각해야 됩니다. Và cũng cần phải suy nghĩ đến cái việc là sau khi mình nhận được sự cứu rỗi mình đã trở thành một người quý báu biết bao nhiêu ạ. 신명기서에 반복되는 구절은 기억하라예요. Cái câu được lặp đi lặp lại ở trong sách Phục truyền luật lệ ký là gì ạ? Đó là hãy nhớ ạ. 과거를 기억하라는 겁니다. Hãy nhớ về quá khứ ạ. 하나님께서 얼마나 나를 사랑하셨는지 기억하라는 겁니다. Hãy nhớ xem là Đức Chúa Trời đã yêu thương mình biết bao ạ. 생각해야죠. Chúng ta phải suy nghĩ ạ. 우리는 하나님을 생각하고 주님의 사랑을 생각할 때 힘이 나는 거예요. Khi mà chúng ta nghĩ đến Chúa, khi mà chúng ta nghĩ đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời thì chúng ta sẽ có được sức lực ạ. 힘들수록 말씀을 붙잡고 생각을 해야 되는데요. Càng lúc mệt mỏi bao nhiêu thì càng phải bám chặt vào lời của Chúa bấy nhiêu và suy ngẫm ạ. 스마트폰 보고 있는 동안에는 생각을 못 하게 됩니다. Chứ còn trong cái quá trình, trong cái lúc mình xem điện thoại như vậy thì nó khiến mình không suy nghĩ nữa. 보다가 생각하면 이미 내용이 넘어가기 때문에 큰일 나는 거예요. Bởi vì trong lúc đang xem điện thoại như vậy mà tự nhiên nghĩ đến cái gì đó thì sẽ bị bỏ lỡ mất cái mà mình đang xem ạ. Thế là lớn chuyện ạ. 내가 스마트폰을 보는 순간에는 내 생각이 멈추는 거예요. Thế là cái khoảnh khắc mà mình xem điện thoại thì cái suy nghĩ của mình nó cũng bị dừng lại ạ. 오히려 우리는 말씀을 생각해야 되는 겁니다. Trái lại chúng ta cần phải suy nghĩ nhiều hơn đến lời của Chúa ạ. 힘들수록요. Càng mệt mỏi bao nhiêu ấy ạ. 예를 들면 베드로전서 1장을 보겠습니다. Ta mở sách Phi-rơ nhất ạ. 네, 오늘 아침에 말씀을 듣는데 아주 은혜가 됐습니다. Sáng nay khi mà thầy nghe bài giảng sáng nay thì thầy cũng đón nhận được cái ân điển. 베드로전서 1장 Sách Phi-rơ nhất đoạn 1 6절 7절이에요. câu 6 câu 7 ạ. 7절 보시면 7절 Câu 베드로전서 7, 1장 7절 đoạn 1 câu 7 nhé. 너희 믿음의 시련이, 여기 믿음의 시련은 고난입니다. 너희 믿음의 시련, 고난이 불로 연단하여도 없어질 금보다, 정금보다 더 귀해서 예수 그리스도에 나타나실 때에 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라. Để đức tin của anh em sau khi được thử nghiệm sẽ quý hơn vàng, dù vàng đã được thử lửa vẫn có thể hư hoại, đem lại sự ca ngợi, vinh quang và tôn trọng khi Đức Chúa Giêsu Christ hiện đến. 내게 고난이 찾아올 수 있죠. Khổ nạn có thể tìm đến với chúng ta. 사람 때문에 힘들 수 있습니다. Và chúng ta có thể cảm thấy mệt mỏi vì người nào đó. 힘들어서 생각을 안 해, 몰라, 생각 안 해버리면요. Bởi vì mệt mỏi quá nên là bây giờ thôi, bỏ hết, chẳng nghĩ gì nữa. 내가 도움되는 건 하나도 없어요. Thế thì nếu mà như thế vậy thì chẳng sẽ nó sẽ không giúp ích được gì cho mình đâu ạ. 근데 이 말씀을 생각을 해보면, Nhưng mà nếu như chúng ta suy nghĩ đến câu kinh thánh này, 야, 하나님께서 내게 칭찬과 영광과 존귀를 주시려고 이런 고난을 주시는구나. hóa ra là Đức Chúa Trời muốn ban cho mình cái vinh quang và tôn trọng như thế này, thế nên là Chúa mới cho mình chịu cái khổ nạn bây giờ. 우리가 인간관계 갈등 속에서요, 사람이란 존재를 더 알게 됩니다. Khi mà chúng ta xảy ra những cái mâu thuẫn giữa con người với con người ấy, thì chúng ta sẽ càng biết được cái sự tồn tại
của con người là gì hơn ạ? 야, 사람이 정말 의지할 존재가 아니구나. Thực sự con người không phải là đối tượng để mình dựa dẫm ạ, tin cậy ạ. 정말 그리고 그러니까 그런 고난이 있으면 사람을 정말 의지하지 않게 되거든요. Và khi mà trải qua cái khổ nạn như thế vậy rồi sẽ khiến cho chúng ta không còn dựa dẫm vào con người nữa ạ. 사람을 좋아하면요, 그 인정 때문에 넘어질 수도 있습니다. Nếu như mà thích một ai đó rồi bởi cái tình người đó thì có thể bị sa ngã bởi cái tình người đó. 사람을 의지함으로 하나님을 의지하지 않을 수도 있습니다. Bởi vì khi mà dựa dẫm vào con người rồi thì có thể khiến cho mình không còn dựa dẫm vào Đức Chúa Trời nữa ạ. 그래서 나를 더욱 하나님의 사람으로 연단시켜 주시는 거구나. 인간 갈등을 통해서 깨닫는 거예요. Thế nên khi mà thông qua cái mối quan hệ giữa người và con người bị xảy ra mâu thuẫn như vậy thì mình nhận biết ra được rằng hóa ra Đức Chúa Trời làm như thế này để cho mình nhận biết ra rằng con người không phải là đối tượng để mình tin cậy ạ. 그래서 고난을 통해서 내게 불순물을 없애주시고 내가 버려야 될 것 그걸 버리게 해주시고 하나님 사람답게 만들어 가셔서 결국 칭찬과 영광과 존귀를 주려고 하시는구나 생각하면 힘이 나잖아요. Khi mà chúng ta nghĩ rằng hóa ra thông qua những cái khó khăn khổ nạn như thế này, Đức Chúa Trời ban cho mình để khiến cho mình loại bỏ đi những cái điều không tốt ở trong mình, để cho mình dựa dẫm vào Đức Chúa Trời hơn và để rèn luyện mình, rồi ban cho mình vinh quang và tôn trọng. Khi mà chúng ta nghĩ như thế vậy chúng ta sẽ có được sức, đúng không ạ? 그러니까 말씀을 생각하면 은혜가 되고 힘이 나는데요. Tức là khi mà chúng ta suy nghĩ đến lời của Chúa thì chúng ta sẽ đón nhận được ân điển và tiếp được thêm sức ạ. 스마트폰을 접촉하고 시간은 우리의 생각이 멈추게 되는 겁니다. Nhưng mà cái thời gian chúng ta tiếp xúc với điện thoại rồi xem điện thoại như thế vậy, nó khiến cho suy nghĩ của chúng ta bị dừng lại. 얼마나 손해예요. Thế thì thiệt hại biết bao nhiêu ạ? 또 스마트폰은요, 하나님과의 기도, 골방의 기도 시간을 없애버립니다. Rồi điện thoại nó cũng khiến cho chúng ta bị mất đi cái thời gian riêng biệt giữa cá nhân giữa mình với Chúa, cầu nguyện ở trong phòng riêng ạ. 마태복음 6장입니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 6 ạ. 마태복음 6장 6절. Sách Matthew đoạn 6 câu 6 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 너는 기도할 때에 내 골방에 들어가 문을 닫고 은밀한 중에 계신 내 아버지께 기도하라. 은밀한 중에 보시는 내 아버지께서 갚으시리라. 네, 기도할 때 내 골방에 들어가 문을 닫고 은밀한 중에 기도하라. Nhưng khi con cầu nguyện, hãy vào phòng riêng, đóng cửa lại rồi cầu nguyện với Cha. 여러분 요즘 기도 많이 하셔요? Thưa mọi người, gần đây mọi người có cầu nguyện nhiều không ạ? 기도하는 시간은 은혜의 시간입니다. Thời gian cầu nguyện là thời gian ân điển cho mình ạ. 기도 응답받은 것을 주님께 감사드리고요. Mình cảm tạ Chúa về việc Chúa đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của mình. 감사한 것을 또 주님께 감사드리고요. 기도로. Rồi thông qua cái việc cầu nguyện đó thì mình cũng cảm tạ Chúa về những cái điều đáng để cảm tạ Chúa ạ. 오늘 일정들이 얼마나 또 은혜로웠습니까? Rồi cái lịch trình trong ngày hôm nay đầy dẫy ân điển biết bao. 네, 하나님 은혜로운 시간을 허락해 주셔서 감사합니다. Đức Chúa Trời, con cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho con có cái thời gian ân điển như thế này. 또 기도로서 우리 마음을 씻는 시간도 됩니다. Và thông qua cái thời gian cầu nguyện thì chúng ta cũng có thời gian để gột rửa cái tấm lòng của mình ạ. 주님, 제가 오늘 이걸 하면 안 됐는데 또 이걸 하고 말았네요. Ôi Chúa ơi, đáng ra là con không được làm cái điều này nhưng mà hôm nay con lại làm nó rồi. 죄송해요. Con xin lỗi Chúa. 저 도와주세요. Xin Chúa hãy giúp đỡ con. 앞으로는 제가 이 잘못을 반복하지 않도록 도와주세요. Xin Chúa hãy giúp đỡ con để từ giờ về sau con không lặp lại cái lỗi lầm này nữa. 그리고 또 우리 마음을 하나님 깨끗하게 해주십니다. Thế thì Đức Chúa Trời lại rửa sạch cái tấm lòng của chúng ta trước mặt Chúa. 하나님께 마음을 통하는 시간, 하나님께 위로받는 시간이 우리 기도하는 시간인데요. Thời gian mà chúng ta dốc đổ lòng của mình lên với Chúa, thời gian mà chúng ta được an ủi. Như vậy đó chính là cái thời gian cầu nguyện đấy ạ. 스마트폰을 하다가 잠들게 되면요, 밤늦게까지 하면 기도하고 싶은 마음이 안 들어요. Nếu như mà cứ xem điện thoại cho đến tận khuya, cho đến lúc mà đi ngủ luôn thì sẽ không có tấm lòng cầu nguyện đâu ạ. 심지어 스마트폰 하다 바로 잠이 드는 경우도 있습니다. Thậm chí là có những trường hợp mà xem điện thoại mà ngủ quên luôn ạ. 떨어졌어. Xem điện thoại xong ngủ quên, điện thoại nó rơi trúng vào mặt luôn ạ. 기도라는 시간이 얼마나 중요한데요. Cái thời gian cầu nguyện quan trọng biết bao nhiêu ạ. 이 스마트폰이 내가 하나님을 만나는 그 귀중한 시간을 뺏는 겁니다. Cái điện thoại này nó cướp mất đi cái thời gian thực sự quý báu của mình để mình có thể được gặp Chúa như vậy đấy. 그리고 이 스마트폰은요, 혼자 있는 걸 좋아하게 만들어요. Và điện thoại thì nó khiến cho chúng ta thích ở một mình ạ.
이게 정말 심각한 Thì 겁니다. cái điều này thực sự rất là nghiêm trọng. 그리스도인은 절대 혼자 있으면 안 돼요. Cơ đốc nhân tuyệt đối không được ở một mình ạ. 물론 혼자 있을 시간도 필요합니다. Tuy nhiên cũng đôi khi cũng cần cái thời gian khoảng lặng dành cho một mình ạ. 근데 모일 땐 반드시 모여야 되는 거예요. Nhưng mà mỗi khi mà có nhóm họp ạ thì nhất định phải đến nhóm họp ạ. 이사야 5장 Chúng ta mở sách Ê-sai đoạn 5 ạ. 이사야 5장 8절입니다. Sách Ê-sai đoạn 5 câu 8 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 가옥에 가옥을 연하며 전토에 전토를 더하여 빈틈이 없도록 하고 이 땅 가운데서 홀로 거하려 하는 그들은 화 있을진저. 이 땅 가운데서 홀로 거하려 하는 그들은 화 있을진저. Khốn cho những kẻ sống một mình giữa xứ. 혼자 자기중심 이기주의입니다. Một mình, lấy mình là trọng tâm, đấy là ích kỷ đấy ạ. 여기 이사야 5장에 보면 많은 죄들이 나와요. Nếu chúng ta xem vào trong sách Ê-sai đoạn 5 này xuất hiện nhiều những cái tội lỗi khác nhau ạ. 그 죄의 출발이 바로 홀로입니다. 이기주의입니다. Và cái điểm xuất phát của nó là từ đâu ạ? Là từ cái một mình ạ, từ cái ích kỷ đấy ạ. 예수님께서 요한복음 15장에 말씀하시기를 너희는 내 안에 거하라고 하셨어요. Ở trong sách Giăng đoạn 15 ạ, thì Chúa đã nói rằng các con, Đức Chúa Giêsu đã nói rằng các con hãy cứ ở trong ta. 반드시 거해야 되는 거예요. Thế nên nhất định chúng ta phải ở trong Chúa à? 왜요? Tại sao ạ? 우리가 이렇게 모일 때 주님이 같이 모이셔요. Tại vì khi mà chúng ta nhóm họp lại như thế này thì Chúa cũng ở đây cùng ạ. 예수님이 같이 모이셔요. Đức Chúa Giêsu cũng nhóm ở đây luôn ạ. 말씀으로 우리 마음을 만져주시고 Chúa xoa chạm vào tấm lòng của chúng ta bằng lời của Chúa. 우리에게 새로운 힘을 주시고요. Rồi Chúa cũng ban cho chúng ta sức mới ạ. 위로해 주시고 An ủi chúng ta, 도와주시는 거예요. giúp đỡ chúng ta. 말씀 중에 교제 중이에요. Trong lúc chúng ta trong lời của Chúa cũng như là trong sự thông công ạ. 우리가 모여 있을 때요. Khi mà chúng ta nhóm họp lại như thế này, 생각해 보세요. mọi người hãy nghĩ mà xem ạ. 교제 참석하고 집에 갈 때 아 오늘 괜히 왔네. 아 시간 버렸네. 하는 분은 없으실 겁니다. Có lẽ là không có ai khi mà đi đến nhóm rồi đi về thì lại đem theo cái suy nghĩ rằng ôi tự dưng đến nhóm xong rồi thông công về thật là vô nghĩa. 이번 수련회 너무 잘 왔다고 생각이 드시죠? Chắc mọi người đều có cái suy nghĩ rằng đợt này mình tham gia hội tu dưỡng là quá đúng rồi đúng không ạ? 이유가 있어요. Bởi vì có lý do ạ. 주님이 여기 계셔요. Bởi vì Chúa ngự ở đây ạ. 여러분들을 마음을 만져주시고 위로해주고 계셔요. Ngài đang xoa dịu tấm lòng của chúng ta rồi an ủi chúng ta đấy ạ. 우리는 모일 때 모여야 되는 거예요. Thế nên khi mà có nhóm họp chúng ta phải nhóm lại ạ. 초대교회 형제 자매들의 신앙이 정말 강력했던 이유가 있습니다. Có cái lý do vì sao mà đời sống đức tin của các anh chị em ở hội thánh đời đầu á mạnh mẽ đấy ạ. 전도가 잘 됐습니다. Mọi người truyền giảng rất tốt ạ. 서로 사랑했습니다. Mọi người yêu thương nhau ạ. 왠지 아세요? Biết vì sao không ạ? 날마다 모였어요. Đó là bởi vì các anh chị em thời đó là mỗi ngày đều nhóm họp ạ. 늘 서로에게 마음이 있었던 거예요. Là luôn luôn quan tâm đến nhau ạ. 주님 안에서. Ở trong Chúa ạ. 근데 스마트폰 많이 하면 교제 가기 싫어져요. Nhưng mà cứ xem nhiều điện thoại ạ thì ghét đến thông công ạ. 5분만 더 해야지. Mình xem thêm 5 phút nữa thôi. 5분 더 하자. Thôi xem thêm 5 phút nữa. 늦었네. Ôi muộn rồi. 됐다 오늘 그냥 교회 가지 말자. Thôi hôm nay không đến hội thánh nữa. 이렇게 되는 거예요. Nó sẽ thành như thế vậy ạ. 여러분, 우리는 모일 때 모여야 합니다. Thì mọi người khi mà có nhóm họp có thông công thì chúng ta phải đến nhóm họp ạ. 왜냐면 거기 주님이 함께 모이시거든요. Tại vì sao? Tại vì tại đó Chúa ở đó ạ. 근데 스마트폰은 혼자 있게 만들어요. Nhưng mà điện thoại khiến cho chúng ta ở một mình ạ. 위험한 거예요. Đấy là nguy hiểm đấy ạ. 그리고 스마트폰은요, 우리의 소중한 시간을 낭비하게 합니다. Rồi điện thoại khiến cho chúng ta lãng phí đi cái thời gian quý báu ạ. 에베소서 5장 Chúng ta mở sách Ê-phê-sô đoạn 5 ạ. 에베소서 5장 16절 Sách Ê-phê-sô đoạn 5 câu 16 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 세월을 아끼라 때가 악하니라. 세월을 아끼라. Hãy tận dụng thì giờ ạ. 시간을 아껴라. Hãy tận dụng thời gian ạ. 우리가 스마트폰을 계속 하다 보면요, Nếu chúng ta cứ liên tục xem điện thoại 배터리가 계속 떨어지잖아요.
rồi thấy pin nó hết dần đúng không ạ? 내가 쓸 수 있는 귀한 시간도 없어지는 거예요. Thế thì cũng tương đương với là cái thời gian để mình có thể sử dụng được cũng nó mất đi đấy, mất dần đi đấy. 여러분, 우리 인생은 시간들의 합입니다. Thưa mọi người, cuộc đời của chúng ta là 시간을 합친 것, 모든 시간의 합이 내 인생이에요. mọi thời gian của chúng ta kết hợp lại với nhau là tạo thành cuộc đời của chúng ta. 그러니까 내가 시간을 낭비했다라는 건 인생을 낭비했다는 Thế 거예요. nếu như chúng ta lãng phí thời gian thì có nghĩa là chúng ta đang lãng phí cuộc đời của mình đấy ạ. 그러면요, 그 시간을 통해서 우리는 무언가를 할 수 있거든요. Nhưng mà khi mà chúng ta dành cái thời gian đó ra thì chúng ta có thể làm được cái việc gì đó. 스마트폰 하는 시간 동안 그걸 못해요. 내가 해야 될 거, 할 수 있는 걸 못해요. Tuy nhiên cái thời gian mình xem điện thoại thì mình lại không thể làm được những cái việc kia. 그럼 뭔가 결과가 없어요. Nên là không có được một kết quả gì hết ạ. 다른 사람들은 시간을 활용해서 공부도 하고 운동도 ha고 뭣도 하는데요. Người khác thì người ta tận dụng thời gian, người ta học hành, học tập, rồi người ta tập thể thao các thứ. 불신자들도요. Kể cả những người chưa tin người ta cũng thực hiện như vậy ạ. 그리스도인들은 그 시간을 가지고 말씀을 듣고 말씀을 읽고 기도를 하고 봉사를 하고 전도를 하는데요. Các đức nhân thì có thể sử dụng thời gian của mình vào việc đọc sách kinh thánh, nghe bài giảng, suy ngẫm lời của Chúa, thông công rồi truyền giảng ạ, phục vụ ạ. 스마트폰에 내 마음과 시간이 뺏겨 있느라 다른 걸 못 하는 거예요. Nhưng mà tấm lòng lại bị cướp mất đi, rồi thời gian cũng bị cướp mất đi vào cái điện thoại này rồi ạ. Thế nên là không làm được những cái việc khác ạ. 진짜 해야 될 걸 못 해요. Không thể làm được những cái việc mà mình thực sự cần phải làm ạ. 그러니까 남는 건 후회예요. Thế là cái thứ còn lại chỉ là gì? Chỉ là sự hối hận thôi ạ. 사울은 시간을 낭비했습니다. Saul đã lãng phí thời gian ạ. 다윗을 죽이려고 질투심 때문에 다윗을 죽이려고 약 10년간을 쫓아다녔습니다. Saul muốn bởi vì Saul ghen tị với David nên là đã cứ bám đuổi theo David để giết chết David trong suốt 10 năm trời ạ. 그 질투심 때문에. Bởi cái lòng ghen ghét David ạ. 우리도 그럴 수 Ganh tị ạ. 있어요. Bởi cái lòng ganh tị ạ. Cứ- Chúng ta cũng có thể như vậy ạ. 그 스마트폰 하나 때문에 Bởi một cái điện thoại này 마음이 뺏겨서 mà mình bị cướp mất đi tấm lòng. 내 귀한 시간을 10년 이상 낭비할 수도 있는 거예요. Rồi mình có thể lãng phí cái thời gian quý báu của mình 10 năm đấy ạ. 10 năm đấy. 뿐만 아니라 스마트폰은 우리의 물질을 낭비하기도 합니다. Không những thế, điện thoại nó còn khiến cho chúng ta lãng phí cả vật chất nữa đấy ạ. 쇼피 보잖아요. Nếu mà xem Shopee này, 살 게 없는데도 그냥 습관적으로 보는 거예요. rõ ràng là không có cái gì để mà mình muốn mua đâu, nhưng mà cứ liên tục xem. 보다 보면 또 마음에 드는 게 있네요. Khi mà cứ xem như vậy thì tự nhiên lại thấy có cái gì mình thích ạ. 사요. Rồi mua. 당장 지금 필요도 없는데. Rõ ràng là cái đấy bây giờ mình không cần. 또 보고 또 사요. Rồi cứ xem lại mua cái khác. 진짜 돈을 써야 될 때 못 써요. Nên là tiêu tiền nên là không thể tiêu tiền vào cái chỗ mà mình thực sự cần phải tiêu ạ. 전도하고 Cần phải tiêu tiền vào việc truyền giảng. 형제자매들 대접하고 이런 데 써야 되는데 그걸 못 써요. Đáng ra phải tiêu tiền vào cái việc tiếp đãi các anh chị em. Thế nhưng mà bởi vì làm như thế kia rồi nên là không thể thực hiện được cái điều đó nữa. 여러분, 물건도요, 진짜 우리가 필요한 것만 사야 됩니다. Thưa mọi người, kể cả đồ đạc các thứ cũng vậy ạ. Chúng ta nên mua những cái gì mà mình thực sự cần mà thôi ạ. 자, 잠언 31장. Chúng ta mở sách Châm Ngôn ạ. 현숙한 Đoạn 여인입니다. 31 ạ. 잠언 31장. Người nữ đức hạnh ấy. Hiền thục. 14절. Sách Châm Ngôn đoạn 31 câu 14절. câu 14 ạ. 14절. Sách Châm Ngôn đoạn 31 câu 14 ạ. 상고의 배와 같아서 먼 데서 양식을 가져오며. Nàng giống như các tàu buôn từ xứ xa chở hàng về. 자, 상고. 외국에서 물건 수입하는 사람 생각을 해봅시다. Tàu buôn ạ, chúng ta hãy thử nhớ nghĩ đến những cái người mà người ta đi buôn từ xa. 자, 외국에서 물건 수입해온 사람은 아무거나 삽니까? 돈이 될 걸 삽니까? Những người mà người ta đi tận nơi xa kia để mua đồ đạc về á, thì là người ta phải mua. 네, 아무거나 사나요? 아니면 돈이 또 되는 걸 사나요? Là người ta mua bừa bãi hay là người ta phải nghĩ cái gì cần rồi mình mới mua ạ? 필요한 거. Tức là chỉ cái gì cần mình cần thì mới mua này. 내가 이거 외국에서 사와서 여기서 팔았을 때 돈이 되는 거. Phải mua những cái gì mà mình mua nó về mà mình đem về bên này mình có thể bán được ạ, đúng không ạ? 생각해보고 따져보고 사잖아요. Tức là thường là phải nghĩ xong rồi cân nhắc rồi mới mua ạ. 필요한 걸. Những cái gì cần thôi ạ. 그러니까 현숙한 여인의 신앙은 우리도 필요한 걸 sa야 되는 거예요. Thế nên là cái người nữ tài đức này cũng như vậy, chúng ta cũng cần phải có một cái đời sống đức tin
필요한 것, 우리도 필요한 걸 사야 되는데 따져보고 이것저것 따져보고 Cần một con đời sống đức tin là phải cân nhắc, suy nghĩ rồi cân nhắc ạ. 물질에 한정돼 있으니까요. Bởi vì vật chất của chúng ta thì có giới hạn đúng không ạ? 근데 쇼피 라자다 보면 생각하지도 않았던 걸 딱 누르게 된다니까요. Nhưng mà nếu như mà cứ xem Shopee hay là Lazada đó thì không nghĩ gì hết mà cứ bấm mua nó luôn ạ. 그러니까 시간을 낭비하게 되고 물질을 낭비하게 돼요. Khiến mình lãng phí thời gian rồi lãng phí luôn cả vật chất ạ. 그 소중한 것을 Lãng phí những cái thứ quan trọng như thế vậy ạ. 스마트폰 때문이에요. Bởi vì cái điện thoại này. 또 이 스마트폰의 해악성은요. Rồi cái tác hại nữa của điện thoại là gì ạ? 이 신앙의 잘못된 동기를 갖게 합니다. Nó khiến cho chúng ta có cái động cơ sai lầm trong đức tin ạ. 자, 여러분들 SNS 하시나요? Khi mà không biết mọi người có chơi các trang mạng xã hội không ạ? 네. 그거 나 보려고 하는 거예요? 다른 사람 보여주려고 하는 거예요? Khi mà mình đăng tải những cái bài viết lên như thế vậy đó là mình để cho mình xem hay là cho người khác xem ạ? 예, 다른 사람 보여주려고요. Đăng lên là để cho người khác xem đúng không ạ? 어떤 분은 말합니다. 목사님, 저는 SNS로 일기를 써요. Có ai đó thì nói rằng thầy ơi em chỉ có viết nhật ký ở trên Facebook thôi. 진짜 일기 쓸 수 있을까요? Nhưng mà thực sự là có thể nào mà viết được nhật ký ở trên đó không ạ? 진짜 비밀 쓸 수 있을까요? Thực sự là có thể nào mà viết được cái bí mật của mình lên trên đó không ạ? 목적 자체가 사람들에게 보여주는 거예요. Chính cái mục đích mình viết, mình đăng lên như thế vậy đó là mình muốn cho người khác thấy ạ. 거기에 익숙해지면 우리 신앙도 그렇게 될 수 있습니다. Mà nếu như mà chúng ta đã trở nên quen thuộc với cái kiểu như thế vậy rồi thì cái đời sống đức tin của chúng ta cũng sẽ thực hiện theo kiểu như thế ạ. 신앙이 하나님께 보여드리려고 하는 건데요. Thực hiện đời sống đức tin là để cho Đức Chúa Trời thấy ạ. 사람에게 보이려는 신앙이 되는 거예요. Nhưng mà lại trở thành một cái đời sống đức tin thực hiện để cho người khác thấy ạ. 바리새인처럼요. Giống như người Pha-ri-si ạ. 외식하는 서기관들처럼요. Giống như những thầy thông giáo đạo đức giả. 하나님께 인정을 받아야 되는데 Đáng ra chúng ta phải nhận được sự công nhận từ Đức Chúa Trời. 그건 상관없어요. 사람에게 인정받으면 되는 거예요. Nhưng mà bây giờ không quan tâm đến điều đó nữa, chỉ cần người khác công nhận mình là được ạ. 심지어 그리스도인들조차. Thậm chí là kể cả Cơ Đốc nhân luôn ạ. SNS의 폐해입니다. Đấy chính là cái tác hại của các trang mạng xã hội đấy ạ. 여러분, 이 외식이라는 단어가 무슨 뜻이 있냐면 연극하다라는 뜻이 있어요. Thưa mọi người, cái từ đạo đức giả nó có ý nghĩa là gì nữa? Đó là diễn kịch đấy. 연극하다. Diễn kịch. 우리가 잘못하면 Nếu chúng ta sai lầm ấy, 형제 자매들 앞에서 연기할 수 있습니다. thì có thể là chúng ta đang diễn trước mặt các anh chị em đấy. 원래 내 신앙은 이게 아닌데 Rõ ràng là vốn dĩ cái đời sống đức tin của mình không phải như vậy, 보여주는 거예요. nhưng mà mình lại diễn để cho mọi người thấy ạ. 우리는 조심해야 됩니다. Chúng ta cần phải chú ý về điều này. 왜냐면 우리는 인정받고 싶은 마음이 다 있거든요. Chúng ta cần phải cẩn thận về điều này bởi vì tất cả chúng ta ai cũng có tấm lòng muốn được người khác công nhận ạ. 칭찬받고 싶은 마음이 있거든요. Bởi vì cũng có tấm lòng muốn được người khác khen ạ. 우리가 외식의 유혹에 빠질 수 있어요. Chúng ta có thể bị sa ngã vào cái cám dỗ của đạo đức giả đấy ạ. SNS를 많이 하면 그런 신앙이 될 확률이 높아집니다. Nếu như mà xem các trang mạng xã hội nhiều thì cái xác suất mình có thể trở nên như vậy rất cao đấy ạ. 그리고 스마트폰의 해악성은요. 이게 습관이 되면 진짜 심각한 거예요. Và cái tác hại nữa của điện thoại là gì ạ? Đó là khi mà mình đã cái việc xem điện thoại này nó trở thành thói quen rồi thì rất là nghiêm trọng ạ. 예레미야 22장. Sách Jeremiah. 예레미야 22장. Sách Jeremiah đoạn 22. (21절입니다) Đoạn 22 câu 21. 같이 읽겠습니다. Đoạn 22 câu 21 chúng ta cùng đọc nhé. 내가 평안할 때에 내가 내게 말하였으나 내 말이 나는 듣지 아니하리라 하였나니 내가 어려서부터 내 목소리를 청종하지 아니함이 내 습관이라. 내 목소리를 청종치 아니함이 내 습관이라. Từ nhỏ lối sống ngươi đã như vậy, ngươi chẳng bao giờ vâng lời ta. 내 목소리 하나님 소리입니다. Lời ta ở trong tiếng Hàn thì có là tiếng của Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 하나님이 만드신 세상에서 우리가 살아가고 있어요. Thưa mọi người, chúng ta đang sống ở trên cái thế giới mà Đức Chúa Trời đã tạo dựng ạ. 하나님이 왕이신 세상에서 우리가 살고 있는 거예요. Chúng ta đang sống ở trên cái thế gian mà Đức Chúa Trời làm vua. 그러면 다른 사람 말은 몰라도 하나님 말은 반드시 들어야 되는 겁니다. Thế thì dù không biết lời của người khác đi chăng nữa thì nhưng mà chúng ta nhất định phải biết đến lời của Đức Chúa Trời là gì chứ ạ. 자, 제가 만약에 판티에스에 처음 여행을 갔다고 해볼게요. Giả sử thôi, nếu mà giả sử nhá, thầy lần đầu tiên đi du lịch ở Phan Thiết ạ. 아무것도 몰라요. Không biết gì hết ạ, không có thông tin gì.
그래서 제가 여행 가이드를 불렀습니다. Thế là thầy đã thuê một cái người hướng dẫn viên ạ. 그러면 저는 그 사람 말 들어야 돼요. Thế thì thầy phải nghe lời của hướng dẫn viên du lịch đó, đúng không ạ? 그 사람이 거길 잘 아니까. Bởi vì cái người đó là người biết rõ ở cái vùng này ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 우리는 하나님이 만드신 세상에서 하나님이 왕이신 세상에서 살고 있습니다. Chúng ta đang sống ở trên cái thế giới do Đức Chúa Trời đã tạo dựng, đang sống ở trên thế giới có Đức Chúa Trời làm vua. 근데 여기 있잖아요. Nhưng mà ở đây ạ, đây 이 요시야 왕의 아들들은 그 하나님의 말씀을 잘 듣지 않았어요. các con trai của vua Josiah đã không có lắng nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 그게 한 번 되고 두 번 되고 습관이 됐어요. Và cái việc không nghe đó thì thực hiện một lần, hai lần và đã thành thói quen rồi ạ. 결국 다 망했습니다. Và cuối cùng tất cả đều đã bị tiêu vong ạ. 인생이 너무나 비참해졌어요. Và cuộc đời của những người này đã trở nên rất bi thảm ạ. 여러분 습관이라는 게 이렇게 무서운 거예요. Thưa mọi người, cái thói quen là cái đáng sợ như vậy đấy ạ. 여러분 이런 말이 있습니다. 우리는 습관의 피조물이다. Thưa mọi người, có cái câu như thế này ạ. Chúng ta là tạo vật của thói quen ạ. 내가 만든 습관이 나를 만드는 거예요. Tức là cái thói quen mình thực hiện nó tạo ra mình ngày nay đấy ạ. 이 스마트폰은 우리가 가져야 할 좋은 습관을 다 파괴해 버립니다. Và cái điện thoại này nó phá hủy hết tất cả những cái thói quen tốt mà chúng ta đã có được ạ. 우리에게 필요한 건 절제하는 습관이에요. Điều cần thiết đối với chúng ta đó là cái thói quen tiết độ ạ. 절제해야 합니다. Đó là tiết độ ạ. 근데 스마트폰은 우리를 절제하지 못하게 해요. Nhưng mà điện thoại nó khiến chúng ta không tiết độ được nữa. 우리가 갖춰야 될 습관은요. 인내의 습관입니다. Và cái thói quen chúng ta cần phải có là gì ạ? Đó là nhẫn nại ạ. 기다리고 기다리는 습관이에요. Đó là cái thói quen chờ đợi rồi chờ đợi tiếp ạ. 하나님은 기다리는 사람에게 복을 주시거든요. Bởi vì Đức Chúa Trời Ngài ban phước cho những người biết chờ đợi ạ. 근데 스마트폰은 우리가 기다리는 걸 잘 못하게 해요. Nhưng mà điện thoại nó khiến chúng ta không còn biết chờ đợi nữa. 알람이 뜨면 누르고 싶고 Khi mà có thông báo kêu cái là muốn nhấn vào để xem luôn. 말씀을 읽는 습관을 못 가지게 하고 Khiến cho chúng ta không có được cái thói quen đọc sách kinh thánh ạ. 기도하는 습관을 못 가지게 하고요. Khiến cho chúng ta không có được thói quen cầu nguyện ạ. 습관을 다 파괴해 버립니다. Nó phá hủy hết tất cả những thói quen đó ạ. 스마트폰을 붙잡고 있는 그 습관이요. Chính cái thói quen xem điện thoại đó nó phá hủy hết những cái thói quen tốt kia của chúng ta. 이 습관이란 단어가요. 라틴어로 되돌려 받는다라는 뜻이 있답니다. Cái từ thói quen theo tiếng Latin có nghĩa là hứng chịu lại. 되돌려 받는다. Hứng chịu lại. 좋은 습관은요. 은행에 넣어둔 그 적금의 이자와 같다 그래요. 예금과 같다 그래요. Cái thói quen tốt nó giống như là một cái sổ tiết kiệm mà chúng ta gửi ở ngân hàng ạ, rồi nó có lãi cho chúng ta đấy. 예금을 맡겨놓으면 꼬박꼬박 이자가 나오잖아요. Bởi vì khi mà chúng ta làm sổ tiết kiệm cho gửi ngân hàng rồi thì chúng ta sẽ có lãi hàng tháng, đúng không ạ? 우리가 좋은 습관이 있으면 그 습관으로부터 얻는 유익이 있어요. Nếu như chúng ta có thói quen tốt thì chúng ta sẽ đón nhận được những cái lợi ích tốt từ cái thói quen đó. 운동하는 습관이 있으면 Nếu như chúng ta có thói quen tập thể dục ạ, 몸이 건강해지잖아요. thì cơ thể chúng ta trở nên khỏe mạnh. 나쁜 습관은 은행에 대출하는 것과 같다고 합니다. Và người ta có nói rằng cái thói quen xấu giống như là việc mà chúng ta đi vay tiền của ngân hàng vậy. 대출을 하면 이자를 갚아야 돼요. Vay tiền của ngân hàng rồi thì phải trả lãi cho người ta, đúng không ạ? 나쁜 습관이 있으면 꼭 그 습관에 의한 꼭 안 좋은 일을 겪게 돼요. Nếu như chúng ta có thói quen xấu thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải chịu những cái điều không tốt từ cái thói quen xấu đó. 미루는 습관이 있다고 칩시다. Ví dụ như là chúng ta có cái thói quen là cứ hoãn lại đi ạ. 계속 미루면요 마감 기한이 됐을 때 당황하게 됩니다. Cứ liên tục hoãn lại như thế vậy, xong rồi đến lúc đến hạn rồi ạ thì bắt đầu hoang mang ạ. 해놓은 게 없으니까. Bởi vì chưa có chuẩn bị được cái gì hết ạ. 그럼 또 낭망이 되겠죠? Thế thì lại trở nên nản lòng. 좌절을 할 거야 나 왜 그랬지? Rồi cảm thấy kiệt quệ, rồi tự trách là tại sao mình lại như thế vậy. 자책을 할 거예요. Tự trách bản thân mình ạ. 나쁜 습관이 그렇습니다. Cái thói quen xấu là khiến mình như thế vậy đấy ạ. 여러분 습관이 인생이 되는 겁니다. Thưa mọi người, thói quen sẽ thành cuộc đời của chúng ta. 스마트폰은 잘못된 습관 때문에 우리가 좋은 습관 만드는 것을 막는 거예요. Cái điện thoại này cái thói quen xấu này nó khiến cho chúng ta, cản trở chúng ta không thể tạo ra được cái thói quen tốt ạ. 아 지금 10분밖에 안 남았습니다 지금. Rồi còn mỗi 10 phút nữa thôi. 자 어떻게 우리가 이걸 이길 수 있을까? Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể thắng được nó ạ? 절대 우리가 못 이겨요. 내 의지로는 못 이겨요. Bằng cái ý chí của chúng ta thì
tuyệt đối chúng ta không thể thắng được điện thoại. 왜냐하면 세상에 정말 똑똑한 사람들이 스마트폰 어플 관련된 회사에서 일하고 있어요. Bởi vì những cái người mà người ta thông minh nhất ở trên thế giới họ đều đang làm việc ở những công ty liên quan đến app điện thoại. 우리 시간을 거기에 쏟게 할까 그걸 연구하고 있어요. Họ đang nghiên cứu làm thế nào để cho người ta có thể bị chìm đắm vào trong cái điện thoại này. 왜냐면 우리가 스마트폰 많이 볼수록 그 어플을 많이 사용할수록 그들에게 돈이 됩니다. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta càng sử dụng điện thoại bao nhiêu, chúng ta càng sử dụng cái ứng dụng ở trên điện thoại bao nhiêu thì họ sẽ càng nhận được nhiều tiền bấy nhiêu ạ. 그러니까 그 사람들이 연구하는 것은 어떻게 하면 이 사람들의 눈을 스마트폰에 계속 붙잡아둘까 그걸 연구하는 거예요. Thế cái việc mà họ làm là gì? Đó là họ nghiên cứu xem làm thế nào để người ta có thể luôn hướng mắt của mình vào việc xem điện thoại đó ạ. 예를 들면 이메일 알람 있잖아요. 이메일 알람. 이메일 왔습니다. 띵동 있잖아요. Ví dụ như là có cái khi mà email gửi đến thì sẽ có cái thông báo, nó cái tiếng chuông nó kêu lên đúng không ạ? 그 Gmail에서 만든 거예요. Gmail. Gmail. 구글에서 하는 메일 Gmail이라고 있어요. 자매님 쓰고 있는. Gmail. Đấy là do cái công ty Gmail làm ra. 그게 있으니까 띵동 하면 또 보게 되잖아요. 일하다가 메일이네 보고 뭐 하다가 보고. Bởi vì nó có tiếng chuông báo như vậy, thế nên là khi mà có ai gửi đến gì đó thì mình lại thấy có ai gửi đến rồi thì mình lại xem, đang làm cái gì đó mà lại xem, bấm vào để xem. 화면 이렇게 계속 올리면 밑에 글이 계속 올라오는 거 있죠? Rồi khi mà nó hiện ở trên màn hình như thế này đúng không? Thì mà chúng ta vuốt lên thì sẽ liên tục xuất hiện những cái gì ở bên dưới lên đúng không ạ? 그것도 그 사람들이 연구해서 만든 겁니다. Cái đấy cũng là do những cái người đó người ta nghiên cứu và làm ra như vậy. 계속 우리 눈을 붙잡아 주려고요. Để khiến cho chúng ta liên tục để mắt mình vào đó. 페이스북에서 좋아요 이것도 만든 거예요. Rồi cái việc mà người bấm like thích ở trên Facebook cũng là do những cái người này họ làm ra đấy. 왜요? Tại sao? 사람들은 다른 사람의 반응에 관심이 많습니다. Con người thì cũng luôn luôn quan tâm nhiều đến cái phản ứng của người khác ạ. 누가 내 글에 좋아요를 눌러줬지? Không biết là ai bấm thích vào cái bài viết của mình. 이 사람은 왜 안 눌렀을까? 난 이 사람이 눌렀으면 좋겠는데. Rồi sao cái người này không có bấm thích cho mình muốn người này bấm thích cho mình mà. 사람들 계속 시선을 뺏으려고요, 붙잡으려고 그런 거 만드는 거예요. Tức là người ta đã làm ra những cái đó để khiến cho cái nhìn rồi những cái nhìn giống như con mắt của con người chúng ta chú tâm vào đó. 우리가 의지와 노력으로 절대 못 이깁니다. Thế là bằng cái sự nỗ lực và ý chí của bản thân thì chúng ta tuyệt đối không thể thắng được nó. 자, 그럼 어떻게 이길 수 있을까? Nếu vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể thắng được ạ? 일단 내가 중독됐다라는 걸 인정해야 돼요. Trước hết là chúng ta phải thừa nhận rằng mình đã bị nghiện điện thoại ạ. 여러분 알코올 중독 걸린 사람 본 적 있으십니까? Không biết là mọi người đã từng nhìn thấy cái người bị nghiện rượu chưa ạ? 도박 중독. Những người mà nghiện cờ bạc ấy ạ. 삶이 너무 비참하잖아요. Cái đời sống rất là bi thảm đúng không ạ? 근데 자기는 중독 아니라 그래요. Nhưng mà luôn luôn nói rằng là tôi không có bị nghiện. 중독된 사람들의 특징은 자기는 중독이 아니라 그래요. Đặc trưng của những người bị nghiện là không bao giờ thừa nhận mình bị nghiện ạ. 주변 사람은 다 아는데 본인만 몰라요. Tất cả những người xung quanh thì đều biết là bị nghiện rồi nhưng mà mỗi bản thân lại không biết mình bị nghiện ạ. 스마트폰도 그래요. Điện thoại cũng như thế vậy ạ. 여러분 내가 중독이라는 걸 인정해야 합니다. Thì mọi người chúng ta phải thừa nhận rằng mình đã bị nghiện điện thoại ạ. 그리고 회개해야 돼요. Rồi sau đó ăn năn ạ. 진짜 회개해야 돼요. Thực sự phải ăn năn ạ. 요한일서 9장. Sách Giăng Nhất ạ. 하나님은 회개하는 사람에게 이길 수 있는 힘을 주십니다. Đức Chúa Trời Ngài ban cho những người làm ăn năn có sức lực để thắng được ạ. 요한일서 1장 9절. Sách Giăng Nhất đoạn 1 câu 9 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 만일 우리가 우리 죄를 자백하면 저는 미쁘시고 의로우사 우리 죄를 사하시며 모든 불의에서 우리를 깨끗게 하실 것이요. 자백하면 Nếu mà xưng tội 우리를 깨끗게 하실 것이요. thì Ngài sẽ tẩy sạch chúng ta. 진짜 자백해보는 거예요. Thực sự là chúng ta phải xưng tội với Chúa. 하나님 제가 스마트폰에 너무 약합니다. 많이 빠졌습니다. Đức Chúa Trời ơi, con thực sự rất là yếu về cái điện thoại này, con cũng bị sa ngã nhiều vào nó. 주님 도와주세요. Xin Chúa hãy giúp đỡ con 제가 với. 이길 수 있도록 도와주세요. Xin Chúa hãy giúp đỡ để con có thể thắng được nó. 그리고 또 넘어질 수 있어요. Rồi sau đó thì mình lại có thể bị sa ngã vào tiếp ạ. 또 기도하는 거예요. Thế thì lại cầu nguyện tiếp với Chúa. 하나님 도와주세요. Đức Chúa Trời ơi, xin hãy giúp đỡ con với. 그리고 주변 사람들에게 도움을 요청하세요. Rồi cũng hãy nhờ những người xung quanh của mình giúp đỡ, hỗ trợ 가까운 mình. 사람에게 Những cái người mà ở gần mình ấy. 형제님 저 좀 도와주세요. Người anh em ơi giúp đỡ tôi với. 자매님 저 좀 도와주세요. Người chị em ơi giúp đỡ tôi với. 저 너무 스마트폰에 빠진 것 같아요. Bởi vì tôi thấy rằng là tôi dường như là bị chìm đắm vào điện thoại quá rồi.
이게 굉장히 효과가 좋습니다. Cái này ạ, thực sự rất là hiệu quả đấy ạ. Cái việc mà chúng ta nói như thế vậy ạ. 그리고 우리가 그런 분위기를 만들어 가야 돼요. Và chúng ta cũng cần phải tạo ra cái bầu không khí như thế ạ. 교회에서도. Kể cả ở trong hội thánh ạ. 이렇게 누가 SNS 하고 있으면 Nếu như mà thấy ai đó đang xem điện thoại 아, 자매님, 우리 교회에서는 그런 거 하지 맙시다. thì chia sẻ rằng người chị em ơi, ở hội thánh của chúng ta không xem điện thoại. 우리 같이 교제하고 하나님 은혜를 나눠요. Chúng ta hãy cùng nhau thông công rồi chia sẻ những cái ân điển của Đức Chúa Trời. 그런 분위기를 만들어 가야 돼요. Chúng ta cần phải tạo ra cái bầu không khí như thế vậy ạ. 그래서 그 SNS를 교회에서 하고 있는 사람이 민망함을 느낄 정도로 그런 분위기가 돼야 됩니다. Nên là phải tạo ra được một cái bầu không khí khiến cho những người mà sử dụng xem các trang mạng xã hội lúc mà ở trong hội thánh phải cảm thấy ngượng ngùng ạ. 이 사람이 하면 저 사람이 하고 저 사람이 하면 다른 사람이 해서 그런 분위기가 되면 안 되는 거예요. 누룩이에요, 누룩. Chứ không được để cho cái việc là người này xem rồi lây lan sang người kia xem, người kia xem, người kia xem thì nó thành giống như là một cái men vậy ạ. 누룩을 제거해야 합니다. Chúng ta phải loại bỏ men ra khỏi ạ. 네, 우리가 같이 그런 분위기를 교회에서 만들어 가야 돼요. Chúng ta cần phải cùng nhau tạo ra một cái bầu không khí như thế ở trong hội thánh ạ. 가정에서도. Kể cả ở trong gia đình cũng thế ạ. 그리고 집에서는요, 스마트폰을 최대한 멀리 떨어뜨려 놓읍시다. Rồi khi mà về nhà chúng ta hãy cố gắng để bỏ cái điện thoại cách xa mình nhất có thể ạ. 침대에 가져가면 안 돼요. Không được mang nó theo mình lên trên giường ạ. 유혹이 너무 강력해요. Bởi vì cái cám dỗ của nó rất là mạnh ạ. 자, 내가 다이어트를 결심했어요. Ví dụ như mình đã quyết tâm giảm cân rồi. 누가 치킨을 사가지고 여기 간장맛, 매운맛, 후라이드를 갖다 줬습니다. Nhưng mà ai đó lại đi mua gà rán về, xong để đây vị truyền thống, vị cay, vị tương gì đó nói gì đấy. 네, 내가 여기 앉아서 보면서 냄새 맡으면서 난 안 먹어, 난 다이어트해, 나는 안 먹어, 안 먹을 수 있을까요? Xong rồi mình ngồi đây, mình ngửi cái mùi của nó, xong rồi mình nghĩ trong đầu rằng mình không được ăn, mình phải giảm cân. 이미 손은 가 있고 Nhưng mà tay thì đã động vào rồi. 내 입에는 치킨으로 가득해 있습니다. Xong rồi miệng của mình thì đầy gà rồi. 최대한 멀리 떨어뜨려 놔야 돼요. Chúng ta cần phải để nó cách xa mình. 그러니까 집에서도 신발장 같은 데 딱 놓고 방으로 이렇게 들어가십시오. Thế là khi mà chúng ta bước vào nhà, chúng ta về nhà ấy, chúng ta là bỏ luôn cái điện thoại ở trên cái chỗ kệ để giày, hoặc là nói chung là để ở chỗ cửa đấy, xong rồi đi vào. 어떤 분들은 또 그러시겠죠. 목사님, 저는 알람이 있어야 됩니다. Có ai đó thì nói như thế này thầy ơi, nhưng mà em cần có điện thoại để báo thức. 알람 시계 하나 사세요. Vậy thì hãy mua một cái đồng hồ báo thức đi ạ. 얼마 안 합니다. Bởi vì nó không tốn bao nhiêu đâu ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 교회에서는 말씀 시간에, 교제 시간에는 스마트폰을 가방에 넣으세요. Còn ở trong hội thánh vào cái thời gian nghe bài giảng và thông công thì hãy bỏ điện thoại vào trong cái ba lô hoặc cặp của mình ạ. 책상에 있으면 또 만지고 싶습니다. Bởi vì nếu mà để ở trên bàn thì mình muốn chạm vào nó. 항상 치킨을 생각하세요. Luôn suy nghĩ đến gà rán. 네. 치킨을 보면 먹고 싶잖아요. Nếu mà cứ nhìn vào gà rán thì muốn ăn, đúng không ạ? 스마트폰 보면 만지고 싶은 거예요. Nhưng cứ nhìn vào điện thoại thì muốn chạm vào nó. 자, 말씀 들을 때, 교제할 때는 스마트폰 꼭 가방에 넣는 겁니다. Thế là khi mà chúng ta nghe bài giảng hay là thông công thì chúng ta nhất định hãy bỏ điện thoại vào trong ba lô hoặc trong túi của mình ạ. 말씀 메모도요. 노트 필기를 하는 게 가장 좋아요. 노트와 펜, 스마트 기기가 아니라요. Với cả là khi mà chúng ta muốn nghe bài giảng và ghi chép lại thì cái tốt nhất là chúng ta hãy ghi vào trong sổ hoặc vở, chứ không nên ghi trên điện thoại hay là iPad ạ. 아이패드로 필기하다가 갑자기 궁금한 거 있으면 또 챗 GPT한테 물어보고 싶습니다. Bởi vì nếu như mà ghi chép mà bài giảng vào trên cái iPad đó thì có thể là đang nghe có cái gì thắc mắc gì đó thì là có thể là bấm sang ChatGPT xong hỏi về cái nó. 그럼 또 친절하게 대해주니까 또 같이 말을 하고 싶어져요. 대화를. Thế nên là tại vì cái đấy nó trả lời rất là thân thiện, thế là cũng muốn nói chuyện với nó tiếp. 그 순간 말씀은 또 안 들어오는 Cái 거예요. khoảnh khắc đó thì không có nghe được lời của Chúa nữa. 그렇죠? Đúng không ạ? 그래서 최대한 필기는 노트와 펜으로 하자. Thế nên khi mà muốn ghi chép lời của Chúa thì chúng ta hãy ghi vào trong sổ hoặc là vào vở thì tốt nhất ạ. 네. 그리고 우리가 결심하고 습관을 만들어야 됩니다. Và chúng ta cần phải quyết tâm rồi tạo ra cái thói quen ạ. 내가 실패했다. Ví dụ mình đã thất bại rồi 다시 결심하고 또 해보는 거예요. thì mình lại quyết tâm lại rồi mình thực hiện lại là được ạ. 그리고 뭔가 몸을 움직여서 기쁨을 누릴 수 있는 행동을 해보세요. 몸을 움직여서 기쁨을 얻는. Rồi chúng ta cũng có thể là vận động cái cơ thể này của mình để có thể đón nhận được cái niềm vui thông qua cái việc vận động đó. 그게 중요합니다. Cái điều đấy là quan trọng ạ. 예를 들면 저는요, 우리 형제님들하고 하루에 한 장씩
성경 쓰기를 한번 해본 적이 있어요. Ví dụ như là trường hợp của thầy ấy, thì thầy đã từng cùng với các người anh em mỗi một ngày tự viết tay lại một đoạn kinh thánh ạ. 성경 한 장씩 한글로 베트남어로 써본 적이 있어요, 같이. Nhưng mà cùng nhau là mỗi một ngày sẽ viết một đoạn kinh thánh bằng cả tiếng Hàn và tiếng Việt ạ. 약속을 했기 때문에 해야 되잖아요. Bởi vì đã hứa hẹn với nhau như vậy rồi nên là phải thực hiện, đúng không ạ? 근데 해보면 또 보람이 있거든요. Nhưng mà khi mà thực hiện như thế vậy rồi thì thấy là có ý nghĩa, 좋거든요. rồi cũng thấy tốt cho mình nữa. 그러니까 형제 자매들끼리 그런 거 같이 해보는 거예요. Thế là cùng với các anh chị em của mình thử thực hiện cái điều đó. 자매님, 우리가 이번 주는 에베소서 한 장씩 쓰기 해봐요. Người chị em ơi, trong tuần này chúng ta hãy thử cùng nhau viết một đoạn trong sách Ephesos nhé. 그리고 우리가 다 성공하면 같이 치킨 먹으러 가요. Rồi nếu mà chúng ta thực hiện thành công thì chúng ta tất cả cùng nhau đi ăn gà rán. 좋잖아요. Tốt đúng không ạ? 뭔가 내가 몸을 움직여보고 활동을 해서 얻는 기쁨이 있어야 돼요. Tức là mình cần phải vận động cái cơ thể này của mình rồi mình làm cái gì đó để mình có thể đón nhận được cái niềm vui từ cái việc đó. 그러면 점점 스마트폰 멀어질 수 Thế 있습니다. thì dần mình sẽ cách xa với cái điện thoại ạ. 그리고 주님의 하나님과 연관된 일을 우리는 해야 해요. Và chúng ta cần phải thực hiện những cái công việc gì liên quan đến Chúa ạ. 그게 우리 양식입니다. Bởi vì chính những cái điều đó là lương thực cho chúng ta. 양식을 먹으면 힘이 납니다. Khi mà ăn lương thực thì có sức đúng không ạ? 양식을 먹으면 기쁩니다. Khi mà ăn lương thực thì chúng ta có được niềm vui ạ. 마찬가지로 Tương tự như vậy, 하나님과 관련된 일을 하는 것이 우리의 양식이고 기쁨이에요. khi chúng ta làm những cái công việc liên quan đến Chúa thì nó sẽ trở thành lương thực cho chúng ta và sẽ trở thành niềm vui cho chúng ta. 요한복음 4장 Nó mở sách Giăng đoạn 4 ạ. 요한복음 4장 Sách Giăng đoạn 4 ạ. 예, 말씀 두 구절만 찾아보고 마치겠습니다. 죄송합니다. Chúng ta tìm thêm 2 câu kinh thánh nữa thôi rồi kết thúc nhé, xin lỗi ạ. 요한복음 4장 34절 Đoạn 4 câu 34 ạ. 예, 같이 Chúng ta 읽겠습니다. cùng đọc nhé. 예수께서 이르시되 나의 양식은 나를 보내신 이의 뜻을 행하며 그 일을 온전히 이루신 이것이니라. 예수님 말씀이에요. Đây là lời mà Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 나의 양식은 우리가 음식 먹을 때 힘이 납니다. Lương thực của ta, khi mà chúng ta ăn lương thực thì chúng ta có sức đúng không ạ? 예수님의 양식이 뭐였냐면요. Lương thực của Đức Chúa Giêsu là gì ạ? 나를 보내시니 하나님의 뜻을 행하는 거였어요. Đó là làm theo ý muốn của đấng đã sai ta, tức là làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời. 하나님의 일을 이루는 거였어요. Đó là cái việc là thực hiện hoàn tất công việc của Đức Chúa Trời đấy ạ. 그리스도인들도 마찬가지예요. Cơ đốc nhân chúng ta cũng tương tự như vậy. 내가 말씀을 정말 마음을 다해서 말씀을 읽잖아요. 힘을 주셔요. Nếu như chúng ta dốc hết lòng của mình ra để đọc sách kinh thánh như thế vậy thì Chúa sẽ ban sức cho chúng ta. 내가 마음을 다해서 교제 참석하잖아요. 하나님이 뭔가 깨닫게 해주세요. Nếu chúng ta hết lòng của mình đến tham gia thông công nhóm họp như thế vậy thì Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta nhận biết ra điều gì đó. 내가 마음을 다해서 봉사를 하잖아요. 기쁨을 주셔요. Rồi khi mà chúng ta dốc hết lòng của mình để phục vụ thì Chúa sẽ ban cho mình niềm vui ạ. 내가 마음을 다해서 전도를 해보잖아요. Rồi nếu mình hết lòng truyền dạy thì sao? 실패해도 힘을 주셔요. Thì dù thất bại nhưng mà Chúa lại ban sức cho mình ạ. 더 잘해야지. Mình phải làm tốt hơn mới được. 결심도 생기고. Rồi cũng có được cái sự quyết tâm ạ. 그리스도인은 그렇습니다. Cơ đốc nhân là như vậy. 하나님의 일을 하는 것이 우리의 양식이에요. Làm công việc của Đức Chúa Trời đó là lương thực cho chúng ta. 그리고 이 모든 시작은 스마트폰과 싸우는 그 시작은 지금부터 오늘부터 하는 겁니다. Và cái thời điểm để bắt đầu chiến đấu với cái điện thoại này là khi nào? Đó là từ giây phút này, từ ngày hôm nay. 사단은 유혹합니다. Satan thì nó cám dỗ. 내일부터 해. Thôi bắt đầu từ mai hãy thực hiện. 뭘 피곤한데. Hôm nay mệt rồi còn gì? 오늘만 쉬어. Hôm nay chỉ hôm nay nghỉ ngơi thôi. 내일이 되면요. Nhưng mà khi đến mai thì sao ạ? 내일 해. Mai hãng làm. 오늘은 좀 쉬어. Ngày mai rồi làm, rồi hôm nay mình nghỉ ngơi đã. 내일 전도해. Mai truyền giảng đi. 내일 말씀 읽어. Rồi mai hãng đọc sách kinh thánh. 그건 마귀입니다. Đấy là ma quỷ nói ạ. 여호수아 24장. Chúng ta mở sách Giô-suê. 네. 24장입니다. Đoạn 24 ạ, Giô-suê đoạn 24 ạ. Ở trang 260 đầu sách ạ. 오늘 우리 오전에 배웠던 말씀입니다. Đây là câu kinh thánh mà sáng nay chúng ta đã học đấy ạ. 14절에 Câu 14 ạ. Đoạn 24 câu 14. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러므로 이제는 여호와를 경외하며 성실과 진정으로 그를 섬길 것이라. 너의 열조가 강 저편과 애굽에서 섬기던 신들을 제하여 버리고 여호와만 섬기라. 여호와만 섬겨라. Chỉ phụng sự Đức Giê-hô-va mà thôi ạ. 근데 언제 그 선택을 해야 되냐면요. Nhưng mà khi nào chúng ta phải đưa ra sự lựa chọn đó ạ? 15절 Câu 15 ạ. 뒤에 Phía sau câu 15 nhé. 너희 섬길 자를 오늘날 택하라. Thì
Ở giữa câu 15 thì có nói rằng ngày nay hãy chọn ai mà mình muốn phụng sự ạ. 언제 택해요? Khi nào ạ? 오늘이요. Ngày nay, tức là ngày hôm nay đấy ạ. 지금이요. Chính là bây giờ đấy ạ. 지금부터 시작입니다. Từ bây giờ là bắt đầu ạ. 하나님만 섬기는 것은 지금부터 시작이에요. Việc phụng sự Đức Chúa Trời, thờ phượng Đức Chúa Trời là bắt đầu từ bây giờ ạ. 우리에게 내일은 없습니다. Đối với chúng ta thì không có ngày mai đâu ạ. 인생을 충실하게 살아간다는 것은 Việc mà chúng ta sống trung tín trong cái cuộc đời của mình là gì ạ? 오늘을 충실하게 사는 거예요. Đó là chúng ta sống trung tín trong ngày hôm nay ạ. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 그래서 오늘이 계기가 돼서 Thì là thầy hy vọng rằng ngày hôm nay sẽ trở thành một cái dịp để cho mọi người 우리가 스마트폰과 작별을 구하고 tạm biệt, ly biệt với cái điện thoại. 하나님께도 귀히 쓰임 받고 그 안에서 기쁨과 감사를 평강을 누리면 좋겠습니다. Rồi sử dụng cái thời gian của mình cho công việc của Chúa, cho ý muốn của Chúa, đó nhận được niềm vui và sự bình an thì tốt ạ. 약속하실 거죠? Mọi người sẽ hứa với thầy chưa ạ? 약속하신 분은 손 들어주세요. Những ai hứa thì giơ tay lên ạ. 자, 손 다 드셨습니다. Mọi người đã giơ tay hết rồi nhá. 우리가 서로가 서로에게 증인이 찌은 형제 왜 손? 높이 들어주세요. Giơ cao lên ạ. 미안해요. Xin lỗi ạ. 자, 기도 마치겠습니다. Chúng cầu nguyện và kết thúc ạ. 은혜로우시고 자비로우신 하나님 감사합니다. Chúng con dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy ân điển và lòng thương xót. 이 마지막 때 저희 삶을 온전히 주님께 드리고 싶은데 그러지 못할 때도 있습니다. Chúa ơi, vào thời kỳ cuối cùng này chúng con thực sự muốn dâng trọn lòng của chúng con lên cho Chúa, thì nhưng đôi khi chúng con lại không thực hiện được như vậy. 이 사단의 올무인 스마트폰을 정말 잘 사용할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sử dụng cái điện thoại là cái cạm bẫy của ma quỷ này thật tốt và có ích cho chúng con. 더 이상 시간과 마음과 물질을 뺏기지 않도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con không có bị cướp mất đi thời gian quý báu cũng như là vật chất của mình bởi cái điện thoại này nữa. 그래서 저희 모두 주님께 귀히 쓰임 받다가 주님 배울 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để nhờ đó mà tất cả chúng con ai cũng đều được Chúa sử dụng một cách quý báu và được gặp Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.